Rồi bây giờ cái phần đầu tiên là cái phần lý thuyết của cái chương số 1. Chương số 1 này mình chỉ là giới thiệu thôi, giới thiệu về cái lập trình nhúng, các khái niệm và vân vân, để mà chúng ta bắt đầu cái chương số 2 cho nó tốt thôi. Thì cái nội dung của cái chương số 1 này thì chắc là các em cũng đã xem rồi. Thứ nhất là cái vị trí của cái môn này ở trong cái chương trình của mình. Thì để mà học tốt cái môn lập trình nhúng này á, thì các em cần phải có học tin học căn bản nè, học về lập trình căn bản nè, để mà mình biết cái lập trình trên ngôn ngữ C. Thì không biết là các em đã có học những cái đó chưa? Các em đã có học về cái lập trình trên ngôn ngữ C chưa? Có lập trình C là biết, có dạy được rồi. Rồi, như vậy là cái vấn đề là ngôn ngữ lập trình này tốt rồi. Bây giờ về phần cứng á, thì mình cần phải học cái linh kiện điện tử rồi. Thì các em đã có học chưa? Đã có học cái môn nào về linh kiện điện tử chưa? Thí dụ như transistor nè, có học chưa? Dạ có rồi ạ. Rồi, ok, tốt. Các em có học mạch số, mạch xung, mạch tương tự chưa? Mạch số, mạch xung có học chưa? Có, nhưng mà lúc đó học là nó không có sâu, tại bên tự động hóa là chuyên về điều khiển hơn. Mình không cần học sâu đâu, mình chỉ cần biết cái khái niệm thôi. Như vậy là đã có học rồi ha. Xung số là học rồi là tốt quá ha. Mạch tương tự các em đã học chưa? Thí dụ như mạch khuếch đại như thế nào? Ok, vậy tốt rồi. Rồi cái vi điều khiển các em đã học chưa? Dạ có học về Arduino rồi. Rồi, như vậy quá tốt rồi. Rồi cái kiến trúc máy tính hoặc là cấu trúc máy tính các em đã học chưa? Mình có học cái môn nào? Chưa có học thôi. Ok, rồi không sao cả. Trong cái phần chương 1 này tôi sẽ nói lại một chút về cái phần mà kiến trúc máy tính. Rồi, như vậy thì mình đã có đầy đủ tất cả những cái thứ cần thiết để mà mình có thể học cái lập trình nhúng hiệu quả. Mình đã có đủ rồi. Còn nếu mà các em có quên hay cái gì đó thì cứ mạnh dạn mình hỏi lại ha. Thì tại sao chúng ta phải học cái học phần này? Thì chúng ta thấy rằng bây giờ là cái thời đại là công nghiệp 4.0 hoặc là thời đại IoT, các em hay nghe nói cái từ đó, công nghiệp 4.0, IoT. Nhưng cái vấn đề cơ bản của nó đó là hệ thống nhúng. Chúng ta sẽ thấy là hệ thống nhúng xuất hiện trong hầu hết tất cả những cái sản phẩm mà các em có thể gặp được. Ví dụ như trong các nhà máy, các em sẽ thấy là bây giờ các máy móc ở trong cái nhà máy là nó giống như là nó thông minh gì đó, tức là nó có những cái phần điều khiển giống như không phải như trước nữa là phải có công nhân, phải có người điều khiển, mà bây giờ có thể tự nó hoạt động luôn. Bây giờ là cái thời đại là công nghiệp 4.0 là vậy, tức là nó có những cái bộ phận điều khiển, thậm chí là AI nữa, tức là nó tự động luôn, nó tự thông minh luôn. Là để mà làm được cái chuyện đó thì bên trong của nó cần những cái hệ thống nhúng để điều khiển. Mình gọi chung là hệ thống điều khiển, nhưng mà cái từ chuyên môn đó, người ta gọi là hệ thống nhúng. Bên trong nó có rất nhiều hệ thống nhúng để điều khiển các máy móc ở trong nhà máy để nó có thể hoạt động được một cách tự động. Rồi ở trong nhà, ở trong gia đình của mình thì có hay không, thì các em sẽ thấy là hầu như cái nào cũng có hệ thống nhúng hết. Ví dụ như cái tivi, đơn giản nhất cái tivi bên trong cũng có mấy cái hệ thống nhúng bên trong á, nếu các em mở ra các em sẽ thấy. Rồi những cái thiết bị khác, thí dụ như là cái máy giặt nè, cái máy giặt ở bên trong nó có hệ thống điều khiển, nó có hệ thống nhúng điều khiển ở trong đó, nó có chương trình điều khiển, nhưng nó hoạt động theo chu trình của nó, nhân dân là tất cả đều phải có hệ thống nhúng để điều khiển. Những cái thiết bị khác, thí dụ đơn giản nhất cái nồi cơm điện bây giờ cũng có điều khiển luôn, cũng có hệ thống điều khiển luôn. Rồi cái máy lạnh cũng có hệ thống điều khiển trong đó luôn. Nhân dân rất nhiều thứ khác nhau ở trong gia đình, em sẽ thấy là cái nào cũng có hệ thống nhúng điều khiển. Những cái thiết bị, nếu mà em nào thích chơi game á, những cái thiết bị chơi game, ví dụ tay cầm chơi game PS4 gì đó vân vân, bên trong của nó là có cái hệ thống nhúng điều khiển trong đó. Những thiết bị trong ngành viễn thông đó chính là những hệ thống nhúng. Cái điện thoại di động của mình cũng chính là hệ thống nhúng. Những cái thiết bị mạng, ví dụ như cái cục access point cũng là hệ thống nhúng, cái cục phát wifi hoặc là cái cục repeater cũng là hệ thống nhúng. Tất cả mọi thứ đều có hệ thống điều khiển trong đó. Rồi bên ngành y tế bây giờ nó cũng được ứng dụng rất là nhiều, đó là những cái hệ thống y tế mà nó có hệ thống nhúng điều khiển bên trong đó. Bây giờ là cái thời đại mà những cái thiết bị y tế thông minh, những thiết bị y tế có điều khiển. Chúng ta thấy là
Chúng ta vô một cái bệnh viện, chúng ta thấy máy móc ở trong bệnh viện bây giờ rất là hiện đại, tất cả đều nhờ nó được trang bị cái thông nhúng bên trong. Hoặc là ở trong cái ngành giao thông ô tô, bây giờ trong một cái chiếc ô tô đời mới bây giờ có rất nhiều cái thông nhúng khác nhau để nó điều khiển tất cả mọi thứ ở trong chiếc ô tô. Rồi những cái thiết bị cảm biến bây giờ nó cũng đều trang bị thông nhúng, tất cả mọi thứ đều có thông nhúng trong đó trên. Và ai là người thực hiện, ai là người thiết kế, ai là người làm nên những cái thống đó? Đó chính là chúng ta. Như vậy mình phải học cái học phần này để mà mình có thể tham gia, mình có thể thiết kế, mình có thể làm thành những cái sản phẩm mà nó ứng dụng trong đời sống, trong sản xuất. Thành ra đó là cái lý do mà chúng ta phải học tốt cái học phần này để mà mình có thể tham gia vào cái quá trình thiết kế, sản xuất những cái thiết bị như thế. Sẽ có rất nhiều việc cho các em làm nếu các em học tốt cái môn này. Các em có hỏi gì chỗ này không anh? Hôm trước có một em hỏi tôi là mình học cái này để làm gì á, thì đây chính là cái phần trả lời cho cái câu hỏi đó. Đó là cái lý do tại sao chúng ta phải học phần này ha. Rồi, mục tiêu của cái học phần này là khi chúng ta học xong cái học phần này, học xong cái môn này, thì chúng ta phải làm được gì? Thì đây là những cái mong muốn. Thứ nhất là các em trình bày được các bước cần làm để mà chúng ta có thể đọc được cái ngõ vào, chúng ta phải điều khiển ngõ ra, tức là chúng ta viết cái chương trình đơn giản nhất để thực hiện những thao tác điều khiển cái ngõ ra. Ví dụ bật tắt cái bóng đèn, đọc cái ngõ vào, ví dụ đọc một cái nút nhấn, đọc một cái bàn phím. Đó là những thao tác cơ bản là chúng ta phải làm được. Chúng ta phải làm được cái chuyện đó. Thứ hai là chúng ta sử dụng được cái timer ở trong cái phong vi điều khiển để chúng ta lập trình để đáp ứng thời gian thực, hoặc là chúng ta đo thời gian, hoặc là chúng ta delay chính xác gì đó, tất cả mọi thứ về cái thời gian thực. Cái thứ ba là trong cái học phần này chúng ta sẽ có hai cái cấu trúc hay là hai cái kiến trúc lập trình khác nhau. Chúng ta sẽ học đó là siêu dòng lặp và hai đường nhúng, và chúng ta biết cái sự khác biệt giữa hai cái cấu trúc này và chúng ta liệt kê được những ưu khuyết điểm của chúng. Tức là cái siêu dòng lặp có ưu điểm gì, khuyết điểm gì, và hai đường nhúng có ưu điểm gì, khuyết điểm gì. Chúng ta sẽ có hai cái kiến trúc lập trình khác nhau và chúng ta cần phân biệt được hai cái đó, và chúng ta nói lên được ưu điểm và khuyết điểm của hai cái cấu trúc lập trình đó. Thứ tư là chúng ta sẽ lập trình được cho cái hệ thống nhiều trạng thái. Chúng ta sẽ có cái phần lập trình cho hệ thống nhiều trạng thái, tức là những hệ thống phức tạp đó, chúng ta sẽ lập trình được và chúng ta biết các bước để mà chúng ta có thể thực hiện được một cái hệ thống nhiều trạng thái. Chúng ta làm cho cái chương trình nó thực hiện theo nhiều trạng thái khác nhau. Cái thứ năm á, là từ một cái yêu cầu, ví dụ yêu cầu của khách hàng cần phải lập trình điều khiển gì đó chân, thì mình phân tích được cái nhu cầu đó, mình vẽ được cái lưu đồ và mình viết được cái chương trình để đáp ứng được cái nhu cầu của người ta đặt ra cho mình. Thứ sáu á, là khi mà có một cái vấn đề kỹ thuật, mình sẽ xác định được vấn đề đó là gì, mình mô tả cái vấn đề đó cho người khác hiểu, và quan trọng nhất là mình giải quyết được vấn đề đó, tức là mình lập trình làm sao để giải quyết được vấn đề đó. Thứ bảy là mình phân tích được các vấn đề, mình có thể thực hiện các thí nghiệm, mình phân tích dữ liệu, mình rút ra kết quả vân vân. Và cuối cùng tôi mong muốn đó là chúng ta làm việc trong một nhóm, làm sao cho hiệu quả để giải quyết được những cái vấn đề, thế ít nhất là những cái vấn đề đặt ra trong cái bài thực hành và cái đồ án của mình. Chúng ta làm việc kết hợp với nhau làm sao cho hiệu quả để mình làm được những cái bài toán đặt ra. Đó là 8 cái mục tiêu mà tôi muốn các em đạt được sau khi chúng ta học xong cái môn này. 8 mục tiêu này chúng ta phải nhớ nha, để chúng ta xem lại cái nào chúng ta đạt được, cái nào chúng ta chưa đạt được, và chúng ta sẽ phấn đấu. Lý do tại sao chúng ta chưa đạt được thì chúng ta phấn đấu để đạt được hết tất cả những mục tiêu này. Các em hỏi gì chỗ này không ạ? Rồi, riêng cái chương số 1 này là cái chương giới thiệu, thì tôi muốn các em đạt được những mục tiêu của riêng của chương này. Đó là thứ nhất là chúng ta biết được cái mục tiêu của các khóa học này. Thứ hai là mình xác định được các thành phần cấu tạo nên một hệ thống nhúng, tức là hệ thống nhúng nó có bao nhiêu phần, mỗi phần đó nó có những phần nào nhỏ hơn, thì mình xác định được cái đó. Cái thứ ba là mình sẽ giải thích về cái phần cứng và phần mềm mà mình sử dụng, tức là tại sao mình sẽ chọn cái con điều khiển thuộc cái loại là Cortex M3 và chúng ta chọn ngôn ngữ lập trình là ngôn ngữ C.
để chúng ta lập trình, để chúng ta phát triển, chúng ta làm cái thông nhúng. Thứ tư là cái mối quan hệ giữa các cấp ngôn ngữ khác nhau, giữa ngôn ngữ C, giữa học ngữ và ngôn ngữ ba máy. Chúng ta giải thích được cái mối quan hệ giữa ba cái cấp ngôn ngữ này. Và cuối cùng là chúng ta sẽ sử dụng cái kiến trúc siêu dòng lặp trong cái chương này, chương kế nữa vân vân. Vì chúng ta phải giải thích được lý do tại sao chúng ta phải dùng cái cấu trúc siêu dòng lặp để chúng ta lập trình. Đó là những cái mà tôi muốn các em đạt được sau khi các em học xong cái chương này. Dũng đã nhớ này ha. Các em có hỏi gì chỗ này không? Dạ không ơi. Ở đây là Ok. Rồi bây giờ chúng ta vô những cái định nghĩa ha. Nó có một số cái định nghĩa mà tôi nghĩ là các em đã biết rồi. Đó là thứ nhất, thế nào là một vi xử lý? Thì cái này chắc là các em biết rồi. Vi xử lý thì đơn giản thôi. Đó là một cái mạch điện tử. Nó là một mạch điện tử nhưng nó thực hiện được chương trình. Người ta đã thiết kế cái mạch điện tử này như thế nào để nó thực hiện được các lệnh của một cái chương trình. Thì về cấu tạo á, chúng ta có cái tên của nó ha. Đó là bộ điều khiển trung tâm, Central Processing Unit, viết tắt là CPU. Thì nói đơn giản, CPU đó là một mạch điện tử. Nó chỉ là một mạch điện tử thôi, nhưng nó có thể thực hiện lệnh của một cái chương trình nào đó. Thì về cấu tạo của nó, chúng ta sẽ thấy nó bao gồm một cái bộ là ALU, tức là một cái bộ làm toán và lượng lý. Tức là gì? Là nó thực hiện được các phép toán số học và các phép toán lượng lý, tức là phép toán logic đó. Thì cái ALU này nó sẽ có hai cái ngõ vào và một cái ngõ ra. Thì cái ngõ vào này là hai ngõ vào này để đưa các toán hạn vào, và cái ngõ ra này để đưa kết quả ra. Đó. Khi mà chúng ta đưa cái ngõ vào như thế này, rồi chúng ta áp cái lệnh cụ thể vô đây để nó thực hiện cái phép toán nào, thì nó sẽ lấy hai cái toán hạn ở chỗ này nè, nó thực hiện cái phép toán đó và kết quả nó trả ra bên đây, cái bộ ALU, bộ làm toán và lượng lý. Thì cái này có thể coi như là cái bộ phận quan trọng nhất trong bất kỳ một cái con CPU nào hay là một cái vi xử lý nào. Và để cái ALU này nó thực hiện được đúng cái lệnh á, thì ở bên đây á, nó có cái bộ phận gọi là bộ phận giải mã lệnh. Tức là gì? Bên trong cái này nè, nó phải đi ra bên ngoài đây để nó lấy cái lệnh vào. Nó đi ra cái RAM bên này nè, để nó lấy cái lệnh vào. Để tôi vẽ thêm ha. Tức là chúng ta sẽ có một cái, gọi là RAM bên đây nè. RAM nó sẽ chứa các chương trình. Ví dụ lệnh thứ nhất, lệnh thứ hai, lệnh thứ ba, lệnh thứ tư gì đó vân vân. Thì cái con vi xử lý này nè, nó sẽ lấy cái lệnh này vô, rồi nó đưa vô trong cái thanh ghi này nè, gọi là thanh ghi giải mã lệnh. Thanh ghi này là thanh ghi giải mã lệnh. Nó giải mã ra cái lệnh nào, rồi xong đó nó mới điều khiển cái chỗ này nè, để cho cái bộ ALU thực hiện đúng cái phép toán của cái lệnh đó. Thì cái bộ mà giải mã đây nè rất quan trọng, bao gồm một cái thanh ghi giải mã và dưới đây là bộ giải mã. Bộ giải mã này là đóng vai trò cực kỳ quan trọng. Nó sẽ quyết định là nó sẽ ra lệnh cho ALU làm cái phép toán nào. Và nó có cái bộ điều khiển logic ở đây nè. Bộ điều khiển đây nè. Bộ điều khiển này nó sẽ điều khiển tất cả mọi cái hoạt động bên trong này. Nó điều khiển luôn cái việc mà lấy cái lệnh từ bên ngoài vào, chứa vào trong thanh ghi lệnh, rồi giải mã lệnh, sau đó sinh ra tín hiệu điều khiển ALU để thực hiện được cái phép toán đó. Và cái phép toán đó thực hiện xong, kết quả ra đây, nó sẽ đưa vào bên trong các thanh ghi này, nó cất vào trong các thanh ghi này. Đây, cái cách làm của nó là gì? Như vậy, để mà có thể thực hiện được các lệnh của chương trình, thì cái bộ điều khiển ở đây nó sẽ đi ra bên ngoài đây. Bên ngoài đây là RAM ha, hoặc là ROM ha. Tức là RAM hoặc là ROM, để nó lấy cái lệnh vào và nó sẽ giải mã cái lệnh đó ra. Nó hiểu lệnh đó là lệnh gì và nó sẽ điều khiển bộ ALU thực hiện đúng cái phép toán đó. Thí dụ phép toán đó là cộng hai số lại nhau, thí dụ như là A cộng cho B, thí dụ là phép toán A cộng B, thì nó sẽ lấy cái toán hạn bên đây nè. Nó sẽ lấy cái toán hạn, thí dụ như thanh ghi này đi, nó đưa vào bên đây để làm toán hạn A, rồi nó lấy cái toán hạn bên đây, nó đưa vào đây để làm toán hạn B. Hai thằng này nó mới cộng lại và được kết quả, nó cắt lại bên trong đây. Cái quá trình đó nó cứ lặp đi lặp lại, và cuối cùng cả cái chương trình của mình ở trong RAM hoặc ROM sẽ được thực hiện xong.
thì cái bộ vi xử lý hoặc là CPU nó cứ làm việc tuần tự như thế thôi, và mình có được một cái thiết bị mà nó có thể thực hiện được lệnh từng tự, từng lệnh, và chúng ta gọi nó là vi xử lý. Là đây là cái cơ bản của những cái máy tính, nó cứ thực hiện như thế thôi. Chúng ta thấy cơ bản là nó làm như thế. Tuy nhiên nếu mà mình muốn điều khiển, ví dụ như mình điều khiển các cánh tay máy, mình điều khiển một cái máy giặt chẳng hạn, mà mình sử dụng một cái con vi xử lý hoặc là con CPU như thế này, thì chúng ta thấy là chúng ta phải thiết kế thêm một cái board, trong đó nó có gồm là một cái con CPU nè ha, rồi nó có RAM nè, có ROM nè, có bộ giải mã RAM ROM, tức là bộ giải mã bộ nhớ, rồi nó có các I/O tức là thiết bị ngoại vi, rồi nó có bộ giải mã thiết bị ngoại vi, vân vân. Chúng ta sẽ ra được một cái board rất là to. Như thế thì nó không có thuận tiện, rất là bất tiện cho cái việc mình thiết kế những cái bộ điều khiển, những cái hệ thống nhúng. Nếu chúng ta sử dụng vi xử lý hoặc là CPU để chúng ta thiết kế những cái bộ điều khiển á, thì nó sẽ mất rất nhiều thời gian cho mình, và chúng ta thường chúng ta sẽ nản. Nếu mà chúng ta sử dụng vi xử lý để chúng ta điều khiển, làm cái hệ thống điều khiển, thì chúng ta sẽ nản vì mình phải làm rất nhiều việc. Thành ra người ta đã thiết kế nên một cái con vi điều khiển, những cái dòng vi điều khiển chúng ta gọi là microcontroller. Tức là gì? Thực ra vi điều khiển á, thì nó bao gồm cái CPU, đây là con CPU nè, nó bao gồm CPU, rồi nó tích hợp thêm ROM nè, tích hợp thêm RAM nè, tích hợp thêm các I/O, các thiết bị ngoại vi, tích hợp thêm các cổng giao tiếp tương ứng, và tích hợp thêm ADC tức là bộ chuyển đổi từ tương tự sang số. Nhưng nó tích hợp rất nhiều thiết bị và nó đóng gói trong một con chip duy nhất, và chúng ta gọi nó là MCU, và là microcontroller unit, tức là một đơn vị vi điều khiển, hay chúng ta gọi đơn giản là vi điều khiển. Như vậy vi điều khiển có nghĩa là gì? Đó là bên trong nó có CPU, nó có ROM, có RAM, có thiết bị ngoại vi cần thiết, tất cả có hết bên trong một con vi điều khiển. Như thế thì rõ ràng so với vi xử lý, chúng ta sử dụng vi điều khiển để chúng ta thiết kế những cái bộ điều khiển, những cái hệ thống nhúng, thì rõ ràng nó sẽ tiện lợi cho mình hơn là chúng ta sử dụng vi xử lý để chúng ta điều khiển. Đấy là cái sự khác biệt giữa vi điều khiển và vi xử lý ha. Rồi khái niệm thứ ba là hệ thống nhúng. Thế nào là hệ thống nhúng? Thì chúng ta sẽ sử dụng những con vi điều khiển để chúng ta làm hệ thống nhúng. Thì một cái hệ thống nhúng, chúng ta lấy định nghĩa đơn giản, một hệ thống nhúng đó là một hệ thống máy tính, nó được thiết kế cho một hoặc một vài ứng dụng. Chúng ta lưu ý ha, nó là hệ thống máy tính. Điều đó có nghĩa là bên trong của nó sẽ có CPU nè, sẽ có ROM nè, sẽ có RAM nè, có thiết bị ngoại vi nè, rồi nó có chương trình điều khiển nè, tất cả mọi thứ có bên trong hết. Nhưng lưu ý nó khác cái máy tính ở chỗ đó là máy tính được thiết kế cho rất nhiều ứng dụng khác nhau. Chúng ta mua một máy tính về chúng ta làm gì cũng được, nhưng một hệ thống nhúng thì chỉ được thiết kế cho một cái ứng dụng đó thôi, hoặc một vài ứng dụng liên quan thôi. Ví dụ như chúng ta điều khiển cánh tay robot thì chúng ta thiết kế một hệ thống nhúng để làm riêng biệt một cái chuyện thôi là điều khiển cánh tay robot. Hoặc là chúng ta thiết kế hệ thống nhúng để điều khiển thắng của ô tô, thì chúng ta làm hệ thống chỉ để điều khiển cái thắng của ô tô thôi. Chúng ta không thể nào mua một hệ thống nhúng được thiết kế cho mục đích này mà để làm cái chuyện khác được, tại vì nó không được thiết kế để làm chuyện đó. Nên chúng ta lưu ý sự khác biệt là vậy. Tức là nó vẫn là một hệ thống máy tính nhưng được thiết kế cho một ứng dụng thôi, hoặc một vài ứng dụng liên quan thôi. Như vậy chúng ta thấy là một hệ thống nhúng sẽ có gì? Nó sẽ có phần cứng nè, phần cứng bên trong sẽ có CPU nè, nó có CPU nè, nó có ROM nè, nó có RAM nè, nó có chương trình ứng dụng hay là chúng ta gọi chương trình nhúng á, hệ thống nhúng trong đó, rồi có hệ thống nhúng vân vân. Như vậy thì chúng ta thấy là nó có phần cứng, phần mềm, nó có đầy đủ hết bên trong đó, thì nó sẽ là một cái hệ thống nhúng. Hệ thống nhúng được định nghĩa đơn giản như thôi, nó là một hệ thống máy tính được thiết kế cho một ứng dụng hoặc một ứng dụng. Như vậy chúng ta cần phân biệt sự khác biệt giữa hệ thống nhúng và một hệ thống nhúng nó bao gồm những cái gì thì chúng ta biết ha. Đấy là những cái định nghĩa cơ bản nhất. Các em có hỏi gì không? Dạ không rồi. Ok. Rồi như vậy mình
Xong cái phần đó là mình qua cái phần kế, đó là ứng dụng của thông nhúng. Hồi nãy tôi có nói sơ qua về ứng dụng của thông nhúng, bây giờ chúng ta sẽ nói rõ hơn. Hệ thống nhúng được ứng dụng hầu hết ở mọi nơi, ở đâu đi đâu chúng ta cũng thấy có hệ thống nhúng. Tôi lấy ví dụ đơn giản, cái điện thoại di động của các em đó chính là hệ thống nhúng. Tại sao? Tại vì bên trong nó có CPU, có một cái con điều khiển, nó có bộ nhớ ROM, nó có bộ nhớ RAM, nó có màn hình, đó là nơi để hiển thị, nó có bàn phím để mà mình nhập dữ liệu vào, rồi nó có những cái thiết bị khác để giúp cho cái việc mà chúng ta gọi điện thoại, nghe điện thoại, gửi tin nhắn và vân vân. Như thế thì một cái điện thoại chính là một hệ thống nhúng. Có em nào mà không đồng ý với chuyện này không? Cái điện thoại chính là hệ thống nhúng. Thì những cái điện thoại đời đầu tiên á, thì nó chỉ làm được cái nhiệm vụ là nghe gọi thôi, tức là nhiệm vụ cơ bản nhất của một điện thoại là gọi điện thoại, nghe gọi. Điện thoại đầu tiên chỉ đơn giản làm nhiệm vụ đó thôi. Sau này nó tích hợp thêm những tính năng khác, ví dụ như nhắn tin. Những điện thoại đời đầu tiên cũng không có nhắn tin nha các em. Sau đó một thời gian cũng mấy năm á, nó mới có là thêm cái nhắn tin SMS, rồi sau đó là mới thêm những tính năng khác, ví dụ nghe radio nè, nghe nhạc nè, chụp hình nè, lướt web nè, chơi game nè, vân vân. Chứ những cái điện thoại đời đầu tiên không có chuyện đó. Nhưng chúng ta vẫn gọi những cái điện thoại đó, những điện thoại bây giờ là hệ thống nhúng. Tại vì nó thiết kế ban đầu cho cái mục đích là nghe gọi, và bên trong nó thì nó như là một cái máy tính, nên nó đúng cái định nghĩa về cái hệ thống nhúng, chúng ta gọi nó là hệ thống nhúng. Đó là cái điện thoại ha. Rồi bây giờ theo các em á, thì nếu mà các em bị lạc vào bên trong cái sa mạc, mặc dầu các em có cái điện thoại di động đó, nhưng mà các em có thể dùng điện thoại đó để gọi cấp cứu được không? Nếu mà mình lạc vào một sa mạc thì mình dùng điện thoại để gọi cấp cứu được không? Được không các em? Không có sóng. Không có sóng. Không có sóng. Như vậy thì sóng là gì và do cái thiết bị gì tạo ra? Thì chúng ta thấy một cái điện thoại thì nó không làm được gì cả, mà nó phải có một cái hệ thống để mà hỗ trợ cho nó. Cái hệ thống đó bao gồm những cái trạm mà chúng ta hay gọi là trạm BTS á, những cái trạm phát thu sóng á, thì bên dưới cái trạm đó nó có một cái thống nhúng rất là to. Mỗi một cái trạm BTS gì bên dưới nó có một hệ thống nhúng rất là to, để làm cái nhiệm vụ gì? Được thiết kế để làm nhiệm vụ là liên kết những cái điện thoại lại với nhau. Đầu tiên chỉ liên kết thoại thôi, tức là truyền cái âm thanh thôi. Sau này nó còn liên kết data nữa, cái dữ liệu nữa. Mấy trạm BTS đầu tiên nó chỉ là đơn giản, nó giống như cái chuyển mạch vậy thôi, tức là để kết nối điện thoại A tới điện thoại B để mà có thể cho phép cái cuộc gọi nó được diễn ra. Nhưng sau này nó thêm nhiều tính năng khác. Tuy nhiên chúng ta vẫn xem nó là hệ thống nhúng, mặc dù là nó to hơn cái điện thoại rất là nhiều, nhưng nó vẫn là hệ thống nhúng theo đúng cái định nghĩa hệ thống nhúng. Như thế chúng ta thấy là cả một hệ thống thông tin liên lạc thì không phải là chỉ có chiếc điện thoại thôi, mà nó còn nhiều cái hệ thống kết hợp với nhau để có thể hoạt động được. Rồi chúng ta lấy cái ví dụ kế tiếp trong cái ngành ô tô vận tải. Ví dụ một cái chiếc ô tô, trên một chiếc ô tô nãy tôi nói đó là không có dưới 10 cái hệ thống nhúng. Ví dụ là cái động cơ của chiếc xe, chiếc ô tô, thì hồi xưa đó thì mình tăng ga là mình đạp cái cần ga đó nó sẽ có cọng dây nó nối tới cái le gió gì đó, cái thiết bị để mà đóng mở cái bộ hút khí và cái phần mà định lượng xăng á, là để nó tăng tốc lên, tăng tốc cái động cơ lên. Nhưng bây giờ không có chuyện đó, nó không có một cục dây nào mà nối thẳng từ cái chân ga đến cái động cơ cho nó, mà bây giờ tất cả đều qua cái bộ phận điều khiển. Mình đạp cái chân ga giống như mình bấm cái bàn phím gì, hoặc mình điều khiển trên cái joystick ở trên cái tay chơi game á, giống gì thôi. Rồi sau đó nó mới có tín hiệu, nó đến cái bộ phận điều khiển, bộ phận điều khiển nó mới xuất ra tín hiệu để điều khiển cái động cơ. Cái động cơ bây giờ nó điều khiển như thế đó. Thành ra chúng ta thấy trước có cái vụ mà mấy cái lỗi ở trên xe đó, thí dụ như lỗi tăng tốc đột ngột của cái xe Toyota gì đó, tức là gì? Là người tài xế ngồi lên chiếc xe chưa có đạp cái cần ga mà xe nó đã chạy rồi, hoặc là đạp nhẹ thôi mà cái xe nó tăng tốc rất nhanh, tức là nó bị lỗi ở cái hệ thống điều khiển cái tốc độ của chiếc xe, và Toyota phải thu hồi lại để sửa cái lỗi đó. Cái lỗi đó nó xuất hiện là do cái hệ thống nhúng mà điều khiển động cơ nó bị lỗi. Tôi lấy một ví dụ khác. Các em có nhớ cái sự kiện mà gian lận khí thải không?
gian lận khí thải trên chiếc xe của Đức á. Tức là gì? Ở thị trường của Mỹ á, là nó rất là khắt khe, yêu cầu là ô tô á, phải thỏa mãn các tiêu chí về khí thải như thế nào đó, theo chuẩn nào đó thì mới được bán ở thị trường Mỹ. Thì cái hãng xe của Đức á, là gian lận bằng cách cài đặt một cái bộ điều khiển khi phát hiện xe được kiểm định, tức là đưa vào trong phòng thí nghiệm để kiểm định á, thì sẽ bật cái chương trình giảm khí thải. Còn khi mà chạy ở đường trường bên ngoài á, thì vô tư tắt cái hệ thống điều khiển khí thải đi. Để chi các em biết không? Tại sao là tắt cái việc điều khiển khí thải? Khi mà bật cái chương trình để mà nó giảm khí thải xuống á, thì cái động cơ nó sẽ bị suy giảm công suất. Mình tăng ga nó không có bốc, tức là nó không có tăng ga mạnh mẽ, nó không còn đủ sức mạnh nữa nếu mà bật cái chương trình giảm khí thải xuống. Như thế thì khách hàng sẽ không thích. Một chiếc xe mà chạy nó không bốc, nó không tăng ga như muốn là người ta không thích. Thành ra cái hãng xe của Đức gian lận bằng cách là gì? Khi nào chiếc xe mà nó phát hiện, nó tự phát hiện, nó phát hiện là nó đang ở trong một cái lab, trong một phòng thí nghiệm kiểm định khí thải, thì nó sẽ tự bật cái chế độ là giảm khí thải. Còn khi chạy ở bên ngoài thì nó cứ tắt, nó cứ phát thải vô tư. Để chi? Để cho người ta chạy rất là bốc, tăng ga một cái là dù lên cái là khách hàng thích. Thành ra ở bên Mỹ họ phát hiện là gì? Họ phát hiện mặc dù là chiếc xe này, tất cả mấy xe này đưa vô kiểm định đều đạt tiêu chuẩn hết, nhưng mà nó đo đạc ở bên ngoài á, thì nó thấy là khí thải rất là nhiều, thì nó nghi ngờ. Thì cuối cùng phát hiện ra là cái hãng xe của Đức là gian lận bằng cách cài đặt một cái chương trình thông minh. Khi nào ở trong cái phòng kiểm định thì chạy chế độ giảm khí thải, còn ở bên ngoài cứ vô tư nó chạy thoải mái luôn. Thành ra cuối cùng cái hãng xe của Đức nó bị phạt mấy chục tỷ đô la đó, cái hãng nó gần như phá sản luôn. Vì tại sao người ta làm được chuyện đó? Theo các em, tại sao chiếc xe nó biết được khi nào nó đang ở trong cái phòng kiểm định khí thải, và nó biết khi nào nó đang chạy ở ngoài đường trường để nó bật hay là nó tắt cái chế độ là giảm khí thải? Làm sao biết được các em? Làm sao chiếc xe nó biết được khi nào nó đang chạy, nhưng mà nó đang chạy ở trong cái phòng kiểm định, và khi nào nó đang chạy ngoài đường trường? Làm sao nó biết được? Theo em nghĩ là cảm biến nó đọc thông tin bên ngoài môi trường rồi đưa cái dữ liệu đó cho vi xử lý để vi xử lý điều khiển xe như lập trình mong muốn. Ok, nó sẽ đọc cái điều kiện xung quanh cái gì, đúng không? Đúng không? Dạ, thầy đúng rồi. Nhưng mà nó đọc các điều kiện xung quanh thì chúng ta cần những cảm biến gì? Thưa thầy, em nghĩ là cảm biến gió, cảm biến nhiệt độ, cảm biến độ ẩm, cảm biến khói. Em nghĩ vậy. Ok. Thực ra cái hãng xe của Đức nó làm một chuyện cực kỳ đơn giản. Nó chỉ đọc cái cảm biến để phát hiện cái vô lăng là có tác động hay không thôi. Tức là cái vô lăng có lắc tới lắc lui hay là nó đứng yên thôi. Đơn giản thôi, là thường nó vô trong cái ga để mà kiểm định đó, trong một phòng thí nghiệm để kiểm định đó, thì người ta chỉ bật cái động cơ lên thôi, rồi người ta tăng ga thôi, chứ đâu có ai vô đó mà còn lái nữa. Thành ra cái cần lái sẽ đứng yên. Đọc đơn giản thôi, đọc cái vô lăng thôi, thấy cần lái đứng yên thì nó hiểu là đang ở trong một cái chỗ để kiểm định. Như vậy thì nó bật cái chế độ mà giảm khí thải, đơn giản như thôi. Còn khi nó phát hiện cái vô lăng mà cứ lắc tới lắc lui thì nó cho đó là đang ở ngoài đường trường, thành ra nó sẽ tắt cái hệ thống đó. Rất là đơn giản, chỉ là phát hiện cái chuyển động của cái vô lăng có chuyển động hay không thôi. Đấy là một cái ví dụ ha. Tôi lấy một ví dụ nữa. Thí dụ như các em biết là trên chiếc ô tô đời mới á, ở cái phụ xe của nó, tức là cái thống là giảm sóc á, bình thường á, thì mấy chiếc ô tô nó giảm sóc bằng cái gì các em có biết không? Thí dụ như chiếc xe gắn máy của mình đi, giảm sóc bằng cái gì? Hai cái nhúng, hai cái phuộc nhúng á, hai cái phuộc nhúng. Trên ô tô cũng vậy, nó bình thường nó có cái nhíp, bình thường là cái nhíp á, để nó giảm sóc. Nhưng cái giảm sóc đó không im lắm, tức là nó giảm bớt thôi chứ nó không có triệt tiêu hoàn toàn cái vụ dằn sóc khi mà cái xe nó chạy trên ổ gà, ổ voi. Thành ra những cái ô tô đời mới á, nó có một cái hệ thống nó gọi là giảm sóc chủ động.
Còn những cái bộ mà giảm sốc bằng phuộc hay là bằng cái nhíp á, là giảm sốc thụ động, tức là áp dụng cái cơ học thôi. Còn cái bộ phận này, bộ phận giảm sốc chủ động, tức là gì? Nó có điều khiển luôn cái chiều cao của bánh xe. Đây nè, bánh xe với cái gầm xe nó điều khiển cái chiều cao. Thí dụ như cái bánh xe mình là lọt vào ổ gà thì nó sẽ nâng cái chiều cao của bánh xe so với gầm xe lên, và nó nâng vừa đúng cái độ sâu của cái ổ gà. Nó có cái thiết bị nó đo khoảng cách từ cái bánh xe tới mặt đường, từ cái gầm xe tới mặt đường chứ, và nó sẽ điều khiển cái chiều cao của cái bánh xe này để nó bù trừ lại cho cái độ lồi lõm của cái con đường. Thành ra những cái hệ thống mà nó có cái thông giảm sốc chủ động, xe nó chạy trên cái đường mẫu gạo rồi, nó giống y chang như chạy trên cái đường mặt phẳng vậy. Vì sao? Vì cái hệ thống giảm sốc chủ động nó đã điều khiển một cách hoàn hảo để nó bù trừ lại cái sai số do cái sự nhấp nhô của mặt đường. Thành ra chúng ta thấy ngồi trên một chiếc ô tô mà có hệ thống giảm sốc chủ động là chúng ta không hề cảm thấy là dằn sốc gì hết, là do cái hệ thống đó nó để điều khiển. Đơn giản thôi, nó có cảm biến như đây nè, nó đọc cái khoảng cách từ gầm xe đến mặt đường. Nếu nó thấy là cái khoảng cách nó xa hơn thì nó sẽ tăng cái chiều cao của cái bánh xe lên, tức là cái bánh xe nó sẽ hạ sâu xuống. Rồi nếu mà nó thấy cái đường gồ lên như thế này thì nó sẽ thu cái khoảng cách giữa cái bánh xe và gầm xe lại. Nó cứ liên tục đọc cái khoảng cách từ gầm xe đến mặt đường và nó điều khiển cái độ cao của cái bánh xe so với gầm xe. Các em có thể lập trình cho cái hệ thống này dễ dàng lắm, đơn giản lắm. Rồi tôi sẽ lấy thêm một cái ví dụ nữa ha. Thí dụ như là các em biết ở trên chiếc ô tô nó có cái bộ phận để mà cứu tài xế và những cái người trên cái chiếc ô tô khi mà tai nạn xảy ra không? Cái túi khí đúng không ạ? Cái túi khí. Ok, cái túi khí. Cái nguyên tắc hoạt động của túi khí là sao các em? Thầy, khi xảy ra mà lực va đập mạnh thì nó sẽ bung. Đúng vậy, nó sẽ bung cái hộc đựng túi khí ra, và cái túi khí nó đã được ship rất là kỹ, nó đã ship theo một cách rất là khoa học. Rồi sau đó người ta bơm một cái áp suất cao vô trong túi khí, thành ra cái hộc chứa cái túi khí chỉ cần bật ra thôi thì cái túi khí nó sẽ bung ra kịp lúc để nó đón cái người tài xế hoặc là cái người đi xe, để tránh đập vào trong cái thành xe. Đơn giản lắm. Như vậy thì giả sử rằng mình điều khiển cái túi khí bằng tay, tức là gì? Cái hộc chứa túi khí á, nó có cái chốt. Nếu tai nạn xảy ra thì tài xế sẽ rút cái chốt đó ra để cho cái túi khí bật ra, hoặc là cái người đi cùng á, sẽ rút cái túi khí trước mặt, rút cái chốt của cái hộc đựng cái túi khí, chứa túi khí trước mặt để túi khí nó bung ra. Thì theo các em, nếu có tai nạn xảy ra thì tài xế hoặc là cái người đi cùng có kịp thời rút cái chốt đó ra để mà cái túi khí nó bật ra kịp không? Câu hỏi tôi là nếu mà mình điều khiển cái chốt, cái hộc đựng cái túi khí á, bằng tay, tức là nó có một cái chốt để nó gài cái cửa của cái hộc đựng túi khí lại, và khi tai nạn xảy ra, mình thấy tai nạn xảy ra thì mình thò tay, mình rút cái chốt đó để túi khí bật ra, thì mình rút kịp không? Tất nhiên là không rồi. Không, mình rút không kịp, không thể nào mà mình rút kịp hết. Nhưng hệ thống nhúng thì nó có thể làm được chuyện đó. Đơn giản thôi, một cái hệ thống nó sẽ có một cảm biến đầu vào, đó là cảm biến gia tốc. Nó sẽ liên tục đọc cái cảm biến gia tốc và nó sẽ điều khiển cái ngõ ra là một cái solenoid, tức là một cái dạng mà giống như là cấp điện để nó hút á. Cấp điện một cái thì nó hút cái chốt một cái, hút cái bật một cái, bung ra. Thành ra nó liên tục đọc cái cảm biến đó. Khi nó phát hiện là cảm biến đó nó có một cái xung âm đủ lớn, tức là gì? Khi xe tăng tốc thì gia tốc dương, khi xe giảm tốc thì gia tốc sẽ âm. Thành ra khi có tai nạn xảy ra, tức là xe ở phía trước nó đụng vào cái gì đó thì cái dần tốc giảm đột ngột, nên gia tốc nó sẽ âm rất là lớn. Vì vậy mình cứ đọc cái cảm biến đó, cảm biến gia tốc đó, và nếu phát hiện một cái xung âm với một cái ngưỡng bao nhiêu đó đủ lớn thì xảy ra lệnh là hút cái solenoid, một cái bật cái thì nó hút cái chốt, thì cái hộc đựng cái túi khí sẽ bật ra và túi khí sẽ bung ra. Mình viết chương trình có vài lệnh thôi thì làm được cái chuyện đó. Cái hệ thống để điều khiển cái túi khí rất là đơn giản thế, mình viết chỉ vài lệnh là xong cái hệ thống đó. Và hệ thống đó nó đã cứu mạng được rất nhiều người, mặc dù nó cực kỳ đơn giản. Có những hệ thống rất đơn giản nhưng mà nó cứu mạng người. Đấy. Hoặc là những cái hệ thống khác trên xe rất nhiều. Thí dụ như các em biết là bây giờ người ta nghiên cứu là hệ thống thắng tự động không? Thắng tự động tức là
nó có một cái cảm biến ở trước đầu xe này nè. Nếu nó phát hiện ở phía trước á, có chướng ngại vật thì lập tức nó áp thắng vô cái bánh xe. Các em có biết hệ thống đó không? Không cần tài xế luôn, phát hiện bên trước có người hoặc là có xe chắn ngang phía trước, lập tức nó thắng đi, và nó thắng cực kỳ tốt luôn. Có thầy, kiểu mấy xe mà ví dụ như xe mạt hay là mới nhất em nhớ cái dòng xe Trung Quốc nhưng mà Beijing X7 thì lúc nó phát hiện người đi ngang qua là nó cũng thắng nhanh cái kiểu rồi. Ok, hệ thống đó rất đơn giản thôi, nó có một cái camera hay là một cảm biến đo khoảng cách gì đó, nó phát hiện cái khoảng cách mà không an toàn thì lập tức nó thắng lại, không cần tài xế tác động. Tài xế nhiều khi thắng kịp nhưng hệ thống đó là nó thắng kịp. Hoặc một hệ thống khác cũng liên quan tới thắng, các em biết cái hệ thống thắng ABS không? Các em biết hệ thống xe đó. máy. A, B, Ở trong xe máy thôi. trong xe máy cũng có mà trên ô tô cũng có hệ thống ABS, tức là hệ thống thắng chống bó phanh. Hệ thống thắng chống bó phanh tức là gì? Bình thường mình thí dụ như xe máy mình mà không có cái hệ thống thắng này á, tôi lấy thí dụ đi, ví dụ như các em đang chạy trên cái đường với vận tốc là ví dụ như 80 km/h đi, nếu mà các em thấy có em bé nó nhào ra thì theo phản ứng tự nhiên các em sẽ thắng như thế nào? Thắng mạnh hay thắng nhẹ? Thắng mạnh. Thắng rất mạnh, thắng lết bánh luôn, thắng lết bánh luôn. Nhưng chiếc xe có dừng lại không? Các em đạp thắng hết mức luôn nhưng mà xe có dừng lại không? Nó quán tính nó đi thêm một đoạn nữa thầy. Nó dẫn đi, nó trượt, tức là bánh xe ngừng quay, nó bó luôn, mình gọi là bó phanh đó, nó bó cứng ngắc luôn, mà xe vẫn trượt, nó vẫn trượt và tai nạn có thể xảy ra. Tai nạn có thể xảy ra. Đấy, mặc dù mình thắng rất là mạnh, mình nghĩ là thắng tốt nhưng thật sự không phải thắng mạnh là thắng tốt. Tại vì người ta nghiên cứu á, người ta thực hiện các thí nghiệm á, người ta phát hiện ha, ví dụ như tôi vẽ ở đây để các em dễ hình dung. Này, nó gọi là hệ số trượt, slip. Người ta phát hiện được á, người ta thử nghiệm, ta phát hiện được khi thắng á, bánh xe sẽ trượt với mặt đường, và cái lực thắng nó sẽ có cái dạng như thế này, hình dạng như thế này. Bình thường hệ số trượt là 0 á, thì cái lực thắng bằng 0, và trượt 100% á, thì lực thắng cũng bằng 0 luôn, hầu như gần bằng 0 á, tức là rất nhỏ. Và cái lực thắng đạt tối đa ở cái mức trượt là khoảng 20%. Chỗ này là đây tôi vẽ xuống, sao nó không xuống ta? Khoảng 20%, tức là cái bánh xe nó trượt nhẹ với mặt đường thôi, nó trượt khoảng 20% thì lúc đó cái lực thắng tối đa. Điều đó có nghĩa là gì? Là nếu chúng ta thắng vừa phải để làm sao cho cái bánh xe nó trượt với mặt đường khoảng 20% thôi thì lúc đó lực thắng là tối đa. Và lực thắng tối đa thì cái khoảng cách mà xe nó dừng lại là sẽ tối thiểu, và nó sẽ dừng lại trước khi tai nạn xảy ra. Giả sử mình biết điều này, mình có học, mình biết điều này là không nên thắng gấp mà chỉ thắng vừa phải ở cái mức nó trượt 20%. Thì theo các em, trong cái trường hợp mà mình đang chạy 80 km/h mà có em bé nó nhào qua đường thì mình thắng được cái mức trượt 20% không? Mình biết đó, mình biết là thắng vừa phải để cái lực thắng là tốt nhất, nhưng theo các em là trong cái trường hợp mà có em bé nhào qua đường trong khi mình đang chạy với vận tốc cao thì mình có thắng được với cái mức trượt vừa phải không? Dạ không rồi. Không. Quán tính của mình sẽ thắng hết mức luôn, và bánh xe sẽ trượt dài trên mặt đường và tai nạn xảy ra. Thành ra những cái xe mà nó có hệ thống thắng ABS là gì? Là nó có hệ thống nhúng để điều khiển cái thắng. Hệ thống nhúng để điều khiển thắng. Cái việc mà mình đạp cái cần thắng á, là chỉ là một cái ngõ vào, giống như là mình chơi game, mình đè cái joystick thôi, và nó đọc cái tín hiệu đó rồi nó mới tính toán, nó mới áp cái lực thắng lên trên cái bánh xe. Và cho dầu mình đạp thắng cỡ nào, đạp mạnh hết mức, nhưng nó sẽ áp một cái lực thắng vừa phải để cho cái bánh xe chỉ trượt khoảng 20% so với mặt đường thôi. Đấy. Và nó luôn luôn điều khiển như thế. Mình viết chương trình để điều khiển thì nó luôn luôn điều khiển, tức là nó bao giờ cũng áp cái lực thắng vừa phải để cái bánh xe nó chỉ trượt 20% so với mặt đường, để cái lực thắng là tối đa, mặc dù cái người điều khiển là thắng hết mức. Chúng ta thắng nhẹ thì nó áp thắng nhẹ, nhưng thắng quá mạnh thì nó sẽ áp thắng vừa phải để cho cái bánh xe đừng bao giờ bị bó, đừng bao giờ có cái cảnh mà cái bánh xe nó bó cứng ngắc với cái trục xe nhưng xe vẫn trượt. Không bao giờ có chuyện đó trên một cái xe có hệ thống ABS.
và cái hệ thống điều khiển đó nó làm tuyệt vời, lúc nào nó cũng làm được chuyện đó. Thành ra chúng ta thấy cái thắng tự động là nó phải kết hợp với thắng ABS thì nó mới làm được nha. Còn thắng tự động mà không có ABS thì chiếc xe vẫn trượt. Thắng tự động phải có ABS thì nó mới làm được. Đấy là một số ví dụ, một số cái hệ thống ở trên cái chiếc ô tô. Các em sẽ thấy rất nhiều thứ khác nhau. Thậm chí bây giờ cả một cái chiếc xe nó là tự động hoàn toàn luôn, tức là xe không người lái. Như vậy thì nó phải có một cái hệ thống nhúng to đùng ở trên đó để nó điều khiển tất cả mọi thứ, thì chiếc xe đó nó mới được tự động được. Thành ra chúng ta thấy sau này mình không cần học lái xe, lên chiếc xe chỉ báo cho nó biết là chạy tới đâu thôi thì nó sẽ tự chạy tới đó. Đấy là cái hệ thống nhúng ở trên chiếc xe. Chúng ta thấy nó quản lý mọi thứ trên chiếc xe. Rồi, các em có hỏi gì chỗ này không? Cái lĩnh vực thứ ba đó là trong gia đình, đồ gia dụng ở trong nhà. Bây giờ chúng ta hay nghe cái khái niệm là smart home. Smart home, nhà thông minh, tức là mọi thứ trong nhà của mình đã được điều khiển, đã được kết nối. Để làm được chuyện đó thì bên trong mỗi thiết bị nó phải có hệ thống nhúng điều khiển. Tôi lấy thí dụ về cái máy giặt rồi ha. Tức là bên trong máy giặt sẽ có hệ thống nhúng điều khiển. Mình bỏ đồ vô, nó tự biết là cái đồ bao nhiêu, đồ nặng hay đồ nhẹ gì đó, mình chỉ cần bấm một cái nút là nó làm mọi thứ, đến khi mà nó giặt xong nó báo tiếp cho mình. Thậm chí là nó sấy khô đồ luôn. Mình bỏ đồ vô, mình bấm cái nút, mình bỏ đi làm gì đó, mình đi làm hay gì đó, nó cứ giặt xong nó sấy cho khô luôn, mình về mình chỉ lấy đồ ra thôi. Tất cả nó làm hết là do có hệ thống nhúng bên trong nó mới làm được chuyện đó. Ở trong nhà nó còn rất nhiều thiết bị khác. Hồi nãy là cái tivi tôi nói rồi ha, rồi bây giờ là camera an ninh nè, bên trong nó cũng có hệ thống điều khiển tất cả mọi thứ. Rồi nó giám sát nhiệt độ trong nhà nè, nó tự động điều khiển nhiệt độ, tự động điều khiển độ ẩm nè, vân vân. Về báo cháy nè, nhân báo trộm nè, tất cả mọi thứ là đều có hệ thống nhúng điều khiển bên trong chân. Thành ra bây giờ cái khái niệm smart home nó rất là thông dụng. Thậm chí người ta nâng cấp lên là smart city luôn, tức là thành phố thông minh luôn. Tất cả mọi thứ đều được kết nối, đều được điều khiển hết. Là các em học cái này các em có thể làm rất nhiều thứ. Rồi lĩnh vực thứ tư cũng rất là hot, đó là trong cái lĩnh vực hàng không và vũ trụ. Các em thấy là trên một cái chiếc máy bay, chúng ta thấy là trên một chiếc máy bay có rất nhiều hệ thống nhúng, không phải hàng chục nữa mà hàng vài chục cái hệ thống ở trên một cái chiếc máy bay. Tôi lấy những cái thí dụ đơn giản thôi để các em hình dung ha. Các em nào có đi máy bay chưa các em? Có em nào đi máy bay chưa? Đi rồi thầy, đi. Ok. Cái cảm giác đi máy bay như thế nào? Có cảm giác gì khó chịu không? Nó hơi ù tai, nó ồn ồn. Rồi nó ù tai. Lý do tại sao nó ù tai? Do cái tiếng động cơ trong nó quay nó lớn quá thầy. Không phải là cái tiếng động cơ đâu. Nó ù tai gì chuyện khác. Cũng không phải luôn. Nó ù tai gì cái chuyện khác. Chúng ta biết là ở mặt đất á, thì áp suất không khí á, là 1 atmosphere. Mình bình thường mình không cảm thấy gì cả, tại vì mình đã quen rồi. Ở dưới mặt đất áp suất là 1 atmosphere. Càng bay lên cao á, thì áp suất không khí như thế nào các? Càng lên cao áp suất không khí như thế nào? Càng tăng hay càng giảm? Nó càng lõn ra thì nó áp suất nó sẽ càng giảm xuống, áp suất sẽ càng giảm xuống. Càng lên cao áp suất sẽ càng giảm. Đấy, thành ra khi mà máy bay nó lên cao á, thì ở bên trong máy bay nó sẽ làm một cái chuyện nó gọi là cân bằng áp suất. Cân bằng áp suất tức là gì? Là nó phải bơm khí vô bên trong máy bay để nó tăng áp suất lên. Tại vì lúc đó ở bên ngoài máy bay áp suất rất là thấp, nó phải tăng áp suất lên để chi? Để cho khách đi máy bay dễ chịu. Khách đi máy bay dễ chịu thì nó phải tăng áp suất lên. Như vậy thì bên trong máy bay sẽ có một hệ thống tự động điều áp, tức là điều hòa áp suất, nó làm cái chuyện đó. Tuy nhiên nó có một cái vấn đề là nếu mà nó điều áp đến cái áp suất ở dưới mặt đất, tức là 1 atmosphere, thì nó sẽ có một cái vấn đề rất là nghiêm trọng, đó là gì? Lúc đó cái áp suất ở bên ngoài của máy bay quá thấp, trong khi nếu giữ cái áp suất bên trong máy bay là 1 atmosphere thì rất nguy hiểm. Các em biết tại sao nguy hiểm không? Nếu mà
chúng ta giữ cái áp suất bên trong máy bay là 1 atmosphere như ở dưới mặt đất á, thì khi máy bay nó bay đường trường ở khoảng độ cao là 10 km á, thì rất nguy hiểm. Các em biết lý do tại sao không? Có chênh lệch áp suất nên nó bên trong bên ngoài thôi. Bên trong bên ngoài chênh lệch quá cao. Ở bên trong bên ngoài chênh lệch quá cao thì có khả năng cái vỏ máy bay nó sẽ bị gì? Vỡ bung ra luôn. Vỡ bung ra luôn, giống như nổ, nó vỡ bung ra luôn, nó phá hủy cái vỏ máy bay luôn, thành ra rất nguy hiểm. Thành ra mấy người thiết kế hệ thống điều áp cho máy bay đó, người ta quyết định là người ta sẽ giữ áp suất ở bên trong máy bay khoảng 0.7, khoảng 0.7. Ở dưới mặt đất là 1 ha, nhưng người ta sẽ giữ cái áp suất bên trong thân máy bay khoảng 0.7 atmosphere để vừa đảm bảo là hành khách an toàn, vừa đảm bảo là cái vỏ máy bay an toàn. Rồi, cái chuyện khó chịu đối với hành khách đi máy bay nó nằm ở trong cái cấu tạo của cái lỗ tai của mình. Bên trong lỗ tai của mình có 2 cái khoang, một cái khoang hở bên ngoài, tức là mình gọi là khoang ngoài đó, thì nó hở, nó thông với bên ngoài. Nó còn một cái khoang trong nữa, cái khoang trong thì nó là gần như kín luôn. Giữa khoang trong và ngoài nó có một cái lỗ rất nhỏ, có một lỗ rất nhỏ, và không khí nó sẽ di chuyển qua cái lỗ đó rất chậm. Bình thường mình ở dưới mặt đất áp suất là 1 atmosphere và mình ở dưới mặt đất rất lâu, nên cái áp suất khoang trong và khoang ngoài của cái lỗ tai của mình là bằng nhau và nó bằng 1 atmosphere. Khi mà mình lên cao á thì áp suất sẽ giảm, áp suất sẽ giảm, như vậy áp suất khoang ngoài của cái lỗ tai sẽ giảm xuống, trong khi áp suất bên trong nó không theo kịp, nó vẫn còn cao, nên cái màng nhĩ sẽ bị đẩy bung ra ngoài. Đẩy bung ra tức là áp suất ở bên trong cái khoang trong nó cao hơn áp suất bên ngoài, mặc dầu bên ngoài đã có điều áp nhưng nó chỉ điều áp đến 0.7 thôi, nó không thể điều áp cao hơn nữa vì nguy hiểm. Thành ra khi mà máy bay cất cánh, mình sẽ cảm giác là cái lỗ tai mình nó bị đứt nhói đau, là do ở bên trong nó cao hơn, áp suất bên trong cao hơn, nó đẩy cái màng nhĩ ra bên ngoài, mình sẽ cảm giác là nó đau. Nếu máy bay cất cánh mà nó cất rất là đột ngột thì cái lỗ tai sẽ càng đau, nhưng cái lỗ tai càng đau đó không có nhiều bằng lúc mà nó đáp xuống. Lúc đáp xuống thì nó có quá trình ngược lại. Khi mà mình đang ở cái độ cao mà thường trực á, khoảng 10 km á, thì sau một thời gian thì cái áp suất bên trong của cái lỗ tai và bên ngoài, khoang trong và khoang ngoài, nó sẽ cân bằng với nhau, nó tự cân bằng với nhau ở 0.7, thì lúc đó mình sẽ cảm giác bình thường, không có vấn đề gì. Nhưng khi máy bay hạ độ cao xuống thì nó sẽ có một cái chuyện ngược lại, đó là gì? Khi càng hạ xuống thấp thì áp suất nó sẽ càng tăng, nên áp suất của khoang ngoài của lỗ tai nó sẽ càng tăng lên, trong khi áp suất cái khoang trong á, của cái lỗ tai nó vẫn còn áp suất thấp. Thành ra lúc này màng nhĩ sẽ bị đẩy sao các em? Đẩy vô hay đẩy ra? Nó sẽ đẩy vô, tại vì áp suất ở bên ngoài cao hơn áp suất bên khoang trong mà. Áp suất khoang ngoài là nó theo áp suất của bình thường của không khí bên ngoài á, nó sẽ cao hơn. Tại khi máy bay hạ độ cao xuống, áp suất bên ngoài nó sẽ càng tăng lên, thành ra cái lỗ tai của mình áp suất bên khoang ngoài nó sẽ cao hơn khoang trong, thành ra lên cái màng nhĩ sẽ bị đẩy vô. Và nếu máy bay nó hạ cánh đột ngột, lỗ tai sẽ bị đau, rất đau, nó bị nhói đau. Còn những người nào không bị đau thì sẽ bị ù. Tại sao bị ù? Tại vì lúc đó cái màng nhĩ nó đang bị căng, mà nó căng ngược vô bên trong á, nó bị căng rất là căng ngược vô bên trong. Và chúng ta biết cái màng nhĩ á, là tác dụng của màng nhĩ là gì các em? Tác dụng của màng nhĩ nó làm nhiệm vụ gì? Dạ, cảm nhận được cái âm thanh. Cảm nhận được âm thanh để mình nghe được. Làm sao để nó cảm nhận được âm thanh? Là nó phải rung rộng. Dạ, nó rung. Nó rung theo âm thanh. Khi mà âm thanh bên ngoài thì cái màng nhĩ nó sẽ rung theo âm thanh, và từ đó mình mới nghe được. Là bây giờ cái màng nhĩ lúc mà máy bay đang hạ xuống gần tới đất, thì cái màng nhĩ của mình đang bị căng phồng, bị đẩy ngược cho bên trong, nó căng phồng, nên nó rung rất là nhẹ, rung rất là yếu theo cái âm thanh bên ngoài. Tức là do nó đang bị căng quá, thành ra nó sẽ không rung được như bình thường, mà nó rung rất là yếu. Thành ra đó chính là lý do mà khi máy bay nó đáp xuống á, là mình nghe rất là nhỏ, âm thanh bên ngoài mình nghe rất là nhỏ, dù cái người bên cạnh nói rất to nhưng mà mình nghe rất nhỏ, là do cái chênh lệch áp suất giữa khoang ngoài và khoang trong. Và nếu máy bay mà nó hạ cánh đột ngột thì cái lỗ tai mình sẽ bị rất đau, bị ù và đau, là do cái hiện tượng đó. Mặc dù là ở trên máy bay nó có cái hệ thống điều hòa cái áp suất rồi, nhưng mà vì lý do an toàn
nên người ta không dám điều hòa ở cái mức áp suất ở dưới mặt đất, nên nó xảy ra hiện tượng đó. Đó là cái ví dụ về cái hệ thống điều hòa áp suất ha. Tôi lấy một ví dụ nữa. Các em biết là cái nhiệt độ ở trên cao á, khi mà chúng ta càng lên cao thì nhiệt độ như thế nào các em? Giảm 0,6 độ, rồi 100 mét giảm 0,6 độ. Nó sẽ giảm, càng lên cao nhiệt độ sẽ giảm. Và ở cái độ cao thường trực á, khoảng 10 km á, thì nhiệt độ bên ngoài nó âm khoảng 50 độ. Bên ngoài của cái máy bay âm khoảng 50 độ. Thành ra để mà hành khách mà không bị cống á, thì trên máy bay nó phải có cái hệ thống điều hòa nhiệt độ, hệ thống sưởi điều hòa nhiệt độ. Và để mà có thể điều hòa nhiệt độ thì nó có một cái bộ điều khiển nhiệt độ, và nó luôn luôn giữ cái nhiệt độ khoảng 25 độ C. Thì có một hệ thống nhúng để điều khiển cái việc đó. Đó là hệ thống thứ hai ha. Rồi, ở trên máy bay nó còn rất nhiều cái hệ thống khác. Ví dụ như các em thấy là để điều khiển được chiếc máy bay á, thì cái cánh như thế này nè, cánh nè ha, mấy cái góc cánh ở đây, mấy dây cánh, rồi mấy cái dây đuôi nè, cái dây lái nè, là nó phải nhúc nhích được, nó phải điều khiển được. Và nó điều khiển thì nó có những cái xi lanh để nó điều khiển, xi lanh thủy lực á, nó để điều khiển các cái cánh đó. Và làm sao để điều khiển được thì nó sẽ có một cái bộ điều khiển, một cái hệ thống điều khiển. Hệ thống đó nó sẽ đọc những cái joystick, những cái mà phi công điều khiển á, là điều khiển thông qua những cái joystick, giống như là joystick trên trò chơi đó. Phi công điều khiển thì nó sẽ đọc cái tín hiệu joystick đó, và sau đó nó tính toán, nó mới áp cái lệnh để nó đẩy cái xi lanh hoặc là hút xi lanh để mà có thể thay đổi những cái góc của những cái dây đuôi hoặc là dây cánh. Và toàn bộ hệ thống đó nó hoạt động rất là trơn tru để mà có thể điều khiển được cái máy bay. Tất cả mọi thứ là nó có hệ thống điều khiển hết. Thậm chí các em biết là trong một cái cuộc phỏng vấn những cái phi công của Mỹ á, thì gần như là 99% phi công tự khai á, là họ có ngủ trong cái thời gian máy bay nó đang bay. Như vậy thì tại sao phi công ngủ mà máy bay nó vẫn bay được? Theo các em là lý do tại sao? Hệ thống lái tự động này. Hệ thống lái tự động. Nó có hệ thống lái tự động, tức là nó có một cái máy tính to đùng, mình hay gọi là cái hệ thống nhúng á, một hệ thống nhúng to đùng, nó điều khiển cái máy bay, điều khiển dây cánh, những cái dây đuôi, dây cánh rồi vân vân, tất cả mọi thứ nó hoạt động theo đúng cái chương trình người ta đã cài đặt sẵn lên trên cái hệ thống đó, là cái quỹ đạo bay, tức là mấy giờ thì phải bay tới đâu. Nhưng thì cái máy tính hoặc là cái hệ thống nhúng điều khiển, tức là hệ thống bay tự động á, là nó cứ căn cứ theo đó mà nó điều khiển mấy cái góc cánh thế này. Nhưng khi mà bay chệch hướng thì nó sẽ điều khiển để nó quay lại đúng cái hướng, đúng cái quỹ đạo đó. Đơn giản như thôi. Đấy là lái tự động, hệ thống lái tự động. Bây giờ người ta còn đang nghiên cứu hệ thống cất cánh và hệ thống hạ cánh tự động luôn. Tức là gì? Hiện giờ là phi công chỉ có nhiệm vụ lúc cất cánh và lúc hạ cánh thôi. Còn máy bay bay đường trường thì cứ giao cho hệ thống lái tự động nó làm, và nó làm rất tốt. Thì bây giờ người ta đang nghiên cứu để hệ thống bay tự động nó làm luôn cái việc cất cánh và hạ cánh. Và có thể một thời gian sau này thì cái nghề phi công sẽ bị thất nghiệp luôn, giống như cái nghề tài xế ô tô vậy đó, là thất nghiệp luôn. Tại vì hệ thống nhúng nó đã làm luôn cái chuyện đó, anh không cần con người can thiệp nữa. Người can thiệp thì rất là nguy hiểm. Ví dụ như mấy năm trước á, có vụ mà phi công tự tử á, phi công đang lái máy bay quyết định tự tử mà cách lái máy bay đâm vào núi, kéo theo là mấy trăm hành khách ở trên máy bay. Thành ra người ta đang nghiên cứu cái hệ thống bay tự động điều khiển luôn cái việc cất cánh và hạ cánh. Đấy là những cái ví dụ, những hệ thống nhúng ở trên cái máy bay ha. Chúng ta qua cái lĩnh vực vũ trụ. Tôi lấy thí dụ đơn giản thôi. Các em có biết cái tên lửa này không? Các nào biết là cái này là của công ty nào không? Mấy tên lửa? Tên lửa của SpaceX. SpaceX. Tên lửa của SpaceX. Tên lửa SpaceX nó có đặc điểm gì khác những cái tên lửa hồi trước đến nay của những công ty khác? Nó đi nó quay về. Thiết kế là để được tái sử dụng. Tái sử dụng tức là gì? Nó phóng lên rồi nó quay về được là nó hạ cánh an toàn. Hồi trước á, thì mỗi lần phóng một tên lửa là bỏ, phóng ra là bỏ, phóng ra là bỏ, không thu hồi lại. Tại sao người ta không thu hồi? Tại vì người ta không làm được cái chuyện là nó quay về đúng vị trí mong muốn. Thứ hai là nó vẫn giữ an toàn, tức là nó không bị ngã khi mà nó đáp xuống. Thì SpaceX đã làm được cái chuyện là quay về đúng vị trí và đáp xuống thẳng đứng.
tại sao Space làm được chuyện đó? Không biết có em nào mà hay chơi cái trò chơi là mình lấy một cái cây thước hoặc là một cái cây gì dài mình để trên cái lòng bàn tay và mình điều khiển cái tay để mà cái cây thước nó đừng ngã không? Có em nào chơi trò đó không? Tức là trò chơi giữ thăng bằng cái cây á. Dạ có thầy, có hay chơi. Ok, thì Space làm cái chuyện y chang như cái trò chơi đó, tức là cái động cơ dưới này nè, nó có thể quay qua quay lại theo 2 chiều, theo 20 xy, quay qua quay lại để chi? Điều khiển cái đuôi này nè để cho nó giữ cái tên lửa cân bằng. Cái việc mà nó đáp về đúng vị trí thì dễ lắm, nhưng mà giữ cân bằng mới khó. Nên nó làm cái việc là cái này nè, nó điều khiển cái đuôi của tên lửa qua lại theo 2 chiều xy để chi? Đáp xuống và nó giữ cân bằng. Và Space đã làm được chuyện đó. Thành ra Space đã thu hồi lại được tên lửa sau khi phóng và có thể tái sử dụng lại tên lửa này để giảm cái giá thành của mỗi lần phóng. Và thứ hai là vấn đề môi trường. Các em biết hồi trước đây phóng tên lửa ra bỏ, thành ra bây giờ ở trên cái vùng trời ở quỹ đạo xung quanh trái đất á, là đầy những cái tên lửa như thế hết, người ta gọi là rác thải vũ trụ. Cứ mỗi chiếc phóng ra là bỏ, thành ra bây giờ trên nó đầy hết. Nhờ có Space mà bây giờ chúng ta thấy là giảm thiểu được cái vấn đề rác thải vũ trụ và tiết kiệm chi phí mỗi lần phóng. Hệ thống rất đơn giản. Trên cái tên lửa này nè, người ta có cái cảm biến, mình có thể đo được các trục XYZ, tức là nó ra được cái trục XYZ, và căn cứ vào trục đó là mình biết cái tên lửa nó đang ở vị trí nghiêng cỡ nào, và lúc đó mình có thể ra là để điều khiển cái góc của cái động cơ dưới này nè để bù trừ lại cái đó, để giữ cho cái XYZ nó đúng cái vị trí mà mình muốn. Thì cái việc đó rất đơn giản, mình có thể trình được rất dễ. Trên cái phiên bản mà Space đã phát triển á, thì bây giờ họ đang tiến tới một cái cao hơn nữa. Đó là gì? Là những cái tên lửa chở người có thể thu hồi được. Ví dụ như cái này đã thử nghiệm nhiều lần rồi. Cái tên lửa này á, thì nó đáp xuống thì nó đáp thẳng đứng, nhưng cái này nè, khi nó xuống á, thì nó sẽ quay ngang. Tới khi nó xuống gần mặt đất thì nó quay đứng này để nó đáp xuống. Cái điều khiển cái này thì nó khó hơn, tại vì nó còn cái giai đoạn nó quay ngang nữa. Nó quay ngang để chi? Để giảm tốc, từ từ, tức là dùng cái mặt dưới này nè, cái diện tích dưới này nè, để nó giảm tốc cái tên lửa lại, rồi tới gần mặt đất thì nó mới dựng đứng lên và nó mới khai hỏa tên lửa dưới này để nó giảm tốc và nó đáp xuống thẳng đứng. Thành ra cái này nó phức tạp hơn rất nhiều, và Space đang thử nghiệm cũng nhiều lần rồi, tuy nhiên là chưa thành công, nhưng mà tôi tin tưởng là Space sẽ thành công trong cái ý tưởng này. Đó là lĩnh vực hàng không vũ trụ. Chúng ta qua một cái lĩnh vực cũng cực kỳ hot, đó là lĩnh vực dụng cụ y tế, thiết bị y tế. Các em thấy những cái thiết bị như này, tất cả những thiết bị này, ví dụ như cái máy MRI nè, chụp CT gì đó dân dân, là bên trong nó có rất nhiều cái hệ thống nhúng nó điều khiển bên trong đó. Tất cả mọi thứ nó đều kiểm soát hết. Khi mà mình đưa bệnh nhân vô, nó quét tịch, xong nó hiển thị ra cái cấu trúc bên trong, ví dụ như trong não như thế nào, là trong lòng ngực như thế nào, vân vân, nó đều ra hết. Và hiện giờ người ta đang nghiên cứu để cải tiến cái máy này để làm thành một cái máy nhỏ gọn, ví dụ làm thành một cái giống như là cái nón bảo hiểm để đội lên đầu thôi. Để chi? Để khi có tai nạn, ví dụ tai nạn ô tô, tai nạn xe, tai nạn giao thông, thì người ta chỉ mang cái máy đó lại đội lên đầu của bệnh nhân, rồi người ta cắm vô cái điện thoại, nó quét tịch, xong nó ra cái kết quả. Cái máy này thì rất đắt tiền và rất nặng nề, thành ra không thể nào mang cái máy này đến cái chỗ xảy ra tai nạn để mà khám nghiệm được. Thành ra người ta đang nghiên cứu thiết kế những cái máy nhỏ gọn hơn để thay thế cái máy này. Cái thiết bị này chắc các em biết phải không? Đây là gì các em? Đo huyết áp này. Máy đo huyết áp này. Máy đo huyết áp. Hồi xưa các em có biết là bác sĩ họ đo huyết áp bằng cách nào không, khi mà chưa có máy này? Các em biết bác sĩ đo bằng cách nào không? Cũng bơm có cái đồng hồ kim nó xả ra cái gì. Ok, rất đơn giản. Tức là các em xem cái túi khí này nè, đây là cái túi khí và có cái bơm nè. Thì bác sĩ muốn đo huyết áp của bệnh nhân á, sẽ quấn cái túi khí này nè vào trong cái cổ tay của bệnh nhân á, quấn vào, sau đó mới dùng cái bơm tay này nè, mới bóp để tăng cái áp suất bên trong cái túi khí này đây. Và trong cái lúc mà bác sĩ đang bóp á, thì bác sĩ hoặc là bắt mạch hoặc là dùng ống nghe để nghe mạch. Khi mà bóp đến cái mức nào đó thì cái mạch nó sẽ ngưng đập luôn,
tức là lúc đó áp suất trong cái túi khí này nó lớn hơn cái áp suất của cái huyết áp, thì lúc đó mạch sẽ không đập được, giống như mình bó cứng luôn á, mạch không đập được. Thì khi đó bác sĩ mới dặn cái nút xả khí từ từ ra, xả từ từ chậm chậm ra, và trong lúc đó bác sĩ sẽ liên tục nghe hoặc là bắt mạch, để khi mà cái áp suất nó giảm xuống vừa bằng với cái áp suất của huyết áp ấy, thì lúc đó mỗi lần mà tim mình đập cái thì áp suất nó sẽ tăng lên một chút. Lúc đó bác sĩ sẽ cảm giác được cái mạch đập hoặc là nghe được mạch đập, thì bác sĩ sẽ xem cái đồng hồ áp suất coi cái giá trị đó là nhiêu, thì đó chính là cái huyết áp. Bác sĩ sẽ ghi nhận cái giá trị đó. Rồi bây giờ cái máy này nó làm việc cũng y chang cái cách đó, tức là gì? Mình bấm cái nút điều khiển, dĩ nhiên mình phải quấn cái túi khí trước ha, rồi mình bấm cái nút điều khiển cái thì nó bắt đầu bơm khí vô đến cái mức mà nó chặt kẽ, nó rất là chặt á. Thì trong quá trình nó bơm cái áp suất á, thì nó liên tục nó đọc một cái cảm biến áp suất, là cái áp suất của cái không khí bên trong cái túi á, nó liên tục nó đọc cái cảm biến áp suất đó. Thì khi mà quá trình bơm nó đang diễn ra, tôi vẽ cái sơ đồ trên đây luôn ha, trong cái quá trình bơm nó đang diễn ra, đây là cái trục áp suất ha, đây là cái trục thời gian ha. Khi mà bơm nó đang diễn ra thì áp suất nó sẽ tăng dần lên, tăng dần như thế này, tăng dần lên. Cuốn bơm nó đang chạy á, thì khi mà cái áp suất nó còn nhỏ là mỗi lần tim đập thì cái áp suất nó sẽ tăng dọc lên gì nè, tức là giống như các em tưởng tượng giống như có một cái gai nhọn ở trên cái cảm biến, cái gai tăng gì nè. Và khi mà cái áp suất nó lên tới cái mức cao á, thì nó không còn gai nhọn được, tới đây là hết, nó không còn gai nhọn nữa, thì lúc đó cái máy nó mới nó xả khí. Khi xả khí á, thì cái áp suất nó sẽ giảm dần, áp suất nó sẽ giảm dần như thế này. Và khi nó giảm tới cái mức mà cân bằng á, áp suất bên trong cái túi khí và trong mạch máu cân bằng nhau, thì mỗi lần tim đập thì nó sẽ có một cái gai nhọn như thế này trên cái cảm biến áp suất, tức là nó sẽ cảm nhận được cái áp suất tăng lúc mà đập tăng lên nhiều. Thành ra cái lần tăng đầu tiên á, đây nè, thì nó sẽ ghi nhận cái áp suất đó chính là huyết áp. Nguyên tắc hoạt động đơn giản thôi, tức là cái máy này nó sẽ có một cái bơm để bơm khí và nó có một cái cảm biến áp suất. Rồi xong mình viết cái chương trình điều khiển, lúc đầu nó bơm lên như thế này, nó đọc cái cảm biến này đến khi mà không còn cái gai nhọn gì nữa thì bắt đầu xả, và tới khi nó phát hiện cái gai nhọn đầu tiên thì nó ghi nhớ cái vị trí đó, cái áp suất đó là cái huyết áp. Đơn giản như thôi. Còn nhịp tim thì tính còn dễ hơn nữa. Nhịp tim cứ đo thời gian giữa hai cái gai này là tính ra được, giữa hai gai này là tính ra được cái nhịp tim. Đơn giản lắm. Các em có thể thiết kế, có thể lập trình một cái hệ thống như thế rất là đơn giản. Rồi cái máy này các em có biết là gì không? Các em biết máy này là gì không? Là gì? Xét nghiệm máu rồi. Máy đo đường huyết, tức là máy đo nồng độ đường ở trong máu á. Đơn giản thôi, người ta sẽ chích cái đầu ngón tay, lấy một giọt máu thả vô trong cái que đo này nè, cái que này và cắm cái que này vào trong máy. Cái máy này rất nhỏ gọn, thì nó sẽ đọc ra cái giá trị đó là nồng độ đường trong máu. Cái que này là một cái que đặc biệt, khi các em nhỏ một giọt máu vô thì nó sẽ phản ứng với cái hóa chất ở trên cái que này, và khi đó thì cái máy nó chỉ đọc, thí dụ như cái quá trình phản ứng nó sẽ làm thay đổi cái điện trở giữa hai đầu cái que, như vậy thì đưa vô máy này sẽ đọc cái giá trị điện trở đó và suy ra là cái nồng độ đường ở trong máu là bao nhiêu. Đơn giản như thôi. Tuy nhiên cái máy này nó có một cái đặc điểm là mỗi lần đo là phải dùng một cái kim chích một cái lỗ trên đầu ngón tay, sau đó lấy một cái giọt máu. Thành ra những bệnh nhân mà sợ kim thì có dám dùng cái máy này không? Sẽ không dám. Nên cái máy này nó có khuyết điểm như thế. Bây giờ người ta đang nghiên cứu những cái máy để đo nồng độ đường ở trong máu, nhưng không có dùng cái biện pháp châm kim như thế này để lấy một giọt máu. Người ta sử dụng cái biện pháp gọi là không có xâm lấn, tức là không có cần phải chích giọt máu như hết mà vẫn đo được. Tôi lấy ví dụ ha, là nó sẽ có một cái bóng đèn led, nó phát một cái tia hồng ngoại qua, ví dụ như đây, và bên kia nó sẽ đo cái cường độ cái tia nó đi xuyên qua, và từ đó nó suy ra cái nồng độ máu là bao nhiêu. Đơn giản như thôi. Hoặc là nó đo phản xạ, hoặc là nó đo cái ánh sáng đi xuyên qua để nó suy ra cái nồng độ máu như thế nào, và đó là cái đang nghiên cứu bây giờ. Có rất nhiều cái mình có thể nghiên cứu. Rồi thí dụ như cái này chắc là các em biết rồi, cái này là gì? Thiết bị này nè,
là gì cơ? Apple Watch, smartwatch. Đây là cái đồng hồ thông minh. Đồng hồ thông minh nhưng nó có đặc điểm gì liên quan tới sức khỏe không, dụng cụ y tế không? Có, thầy, nó đo được nhịp tim kiểu có mặt đọc. Nó đo được gì? nhịp tim thầy. Lúc trước Nhịp có đeo tim có nè. đo nhịp. Nó đo nhịp tim nè. Đấy. Nó đo được nhịp tim nè, rồi nó đo được các chỉ số liên quan tới thí dụ chất lượng giấc ngủ nè, hoặc là nó đo cái quãng đường đi, quãng đường bước đi của người á, là một ngày đi được bao nhiêu bước, được chưa? Đấy, những thiết bị đơn giản như đó chúng ta có thể lập trình rất là đơn giản. Lập trình đo nhịp tim cực kỳ dễ, hoặc là hiện giờ nó đo được luôn cái nồng độ oxy ở trong máu, đo cực dễ luôn. Các em chỉ cần lập trình vài lệnh là ra được cái con số, ra được kết quả. Chúng ta hoàn toàn có thể làm được những thiết bị như thế này. Rồi tôi lấy thí dụ cái này đi. Các em biết cái máy gì không? Đây nè, có biết máy này là máy gì không? Đây là robot phẫu thuật. Tức là gì? Robot phẫu thuật từ xa. Hiện giờ á, là chỉ có những bệnh viện lớn ở các thành phố lớn mà có bác sĩ phẫu thuật giỏi thôi. Còn ở tuyến dưới á, thì bác sĩ phẫu thuật không giỏi. Khi mà có cái bệnh nhân mà cần phải mẫu thuật gấp á, thì nếu mà chờ chuyển lên tuyến trên thì nó chậm quá. Hoặc là nếu mà chuyển lên hết từ tuyến trên thì đến tuyến trên sẽ bị quá tải. Trong khi tuyến dưới thì không có việc gì làm. Thành ra bây giờ người ta trang bị những cái robot phẫu thuật như thế này để chi các em biết không? Để phẫu thuật từ xa. Tức là gì? Là bác sĩ ở những thành phố lớn có thể phẫu thuật cho bệnh nhân ở cách đó thậm chí là hàng ngàn km thông qua robot phẫu thuật như thế này. Ông chỉ cần nhìn trên cái màn hình như thế này thôi và điều khiển bằng những cái giống như là cái joystick vậy đó, và mấy cái tay robot này ở nơi cách đó hàng ngàn km, nó sẽ làm cái nhiệm vụ y chang như cái lệnh mà ông điều khiển ở trên cái hệ thống chỗ này. Có thể phẫu thuật được cách xa vài ngàn km là chuyện bình thường. Và những cái thống này mình làm được hết. Mình có thể lập trình cho cái thống điều khiển cho những máy như thế này, cũng không có phức tạp lắm, mình hoàn toàn có thể làm được. Và các em biết là bây giờ cái lĩnh vực về thiết bị y tế là người ta rất cần những người để mà lập trình và sửa chữa những cái hệ thống y tế đó. Thành ra các em học cái học phần này là có rất nhiều việc để cho các em làm. Rồi, lấy thí dụ một lĩnh vực cũng rất là hot, đó là trong cái lĩnh vực quân sự, quốc phòng. Các em có biết mấy cái này là gì không? Đây. Súng bán mà nó định vị mục tiêu, nó bán theo tới luôn. Cái này là gì? Mình gọi cái tên gọi đúng của nó. Hàng này, cái này nè, cái này là gì? Đây là gì? Cái quả, thí dụ quả này là quả gì? Tên lửa thôi. Tên lửa mà bắn từ máy bay không người lái, hoặc tên lửa vác vai, tên lửa nhỏ vác vai. Tất cả những cái này á, nó thuộc cái loại là bắn và quên, shoot and forget, bắn và quên. Tức là gì? Khi mà mấy người lính này mà quyết định bấm nút bắn là sau đó không điều khiển được nữa, hoặc là cái máy bay này một khi nó bắn cái tên lửa này ra thì nó không điều khiển được cái tên lửa được nữa. Như thế thì làm sao tên lửa trúng mục tiêu? Nó đi theo laser với lại GPS nữa. Nó đi theo laser GPS. Rồi, đó là những cái tên lửa lớn, nó lập trình cái đích đến của nó. Nhưng những cái tên lửa này, thí dụ những tên lửa này nè, là cái tên lửa để bắn mục tiêu di động. Thí dụ như máy bay của đối phương, bắn máy bay của đối phương. Như vậy thì máy bay đối phương nó đâu có ở yên một chỗ đâu. Như vậy thì làm sao cái tên lửa này nó trúng được cái máy bay? Có xử lý ảnh trong đó không? Rồi, có xử lý ảnh. Rồi mình coi ha. Ở trên đầu của cái tên lửa này nè, nó có một hệ thống là hệ thống điều khiển. Hệ thống điều khiển cái đầu này nè, có hệ thống điều khiển. Thực ra cấu tạo của nó là gì? Là nó có một cái camera, nó gọi là camera hồng ngoại hoặc là camera nhiệt. Nó có một cái camera. Tức là gì? Là cái hình ảnh mà nó quay được á, đó là một hình ảnh nhiệt, chứ không phải là hình ảnh bình thường, màu sắc như bình thường mà chúng ta thấy. Thì hình ảnh nhiệt có nghĩa là gì? Là trên cái hình đó, cái chỗ nào nóng thì nó sẽ có màu đỏ. Ví dụ như đây, màu đỏ như thế này, đây là cái điểm nóng nhất ở trên. Ví dụ như trên cái hình mà nó quay được ha, ví dụ đây là cái màn hình nó quay được đây, thì nó sẽ có một cái điểm màu đỏ như thế này nè.
theo các em điểm màu đỏ đó chính là cái gì? Cái máy bay á bây giờ là máy bay phản lực, mà máy bay phản lực á thì cái nguyên lý hoạt động của máy bay phản lực là gì các em? Tôi lấy ví dụ là này luôn đi. Đây nè, ở đây nè, đây là cái tên lửa nè, và tên lửa này là tên lửa phản lực nè. Tức là gì? Ở đây nó có cái gì thoát ra, nó có cái gì thoát ra để nó đẩy tên lửa bay tới trước, hoặc là máy bay bay tới trước, có gì thoát ra? Có khí đẩy lên lực mạnh lên. Khí, mà khí đó từ đâu ra vậy? Ở bên trong nó chứa rồi. Bên trong nó chứa này, nhưng mà bên trong nó chứa này, nếu mà khí bình thường làm sao đủ lực để đẩy? Nó là cái gì để đủ lực đẩy? Lực đẩy rất lớn. Nếu là khí nén bình thường thì nó bay chút xíu là nó rớt mất hết lực đẩy rồi. Có chất nổ không này? Nó là nhiên liệu. Thí dụ như xăng, dầu, nó là nhiên liệu, và nó đốt cái động cơ này, nó đốt cháy cái nhiên liệu đó. Nó có thể là nhiên liệu lỏng hoặc nhiên liệu rắn, nó đốt cháy cái nhiên liệu đó, và nhiên liệu đó khi cháy thì nó sẽ giãn nở ra, nó sinh ra khí, nó giãn nở rất nhanh, và cái khí đó nó sẽ phụt ra phía sau để nó đẩy cái tên lửa hoặc máy bay bay tới trước. Đối với máy bay thì nó sử dụng cái nhiên liệu lỏng, đối với tên lửa thì có thể sử dụng nhiên liệu lỏng hoặc là nhiên liệu rắn, nhưng tất cả mọi thứ nó đều vừa đốt cháy không ở trong buồng này nè, và khí thải nó thụt ra ở đây. Thành các luồng khí đó nhiệt độ như thế nào các em? Nhiệt độ của luồng khí đó như thế nào? Đây, luồng khí này nè, nhiệt độ như thế nào? Nó mới vừa cháy chỗ cái buồng này nè, rồi nó đẩy ra thì nhiệt độ sao? Lúc đầu nó còn thấp, sau đó tan lên rồi. Nhiệt độ nó mới vừa cháy xong đây nè, nó phụt ra liền, nhiệt độ rất cao. Ở cái đuôi máy bay là không khí nó mới vừa bị đốt cháy xong, ở trong cái buồng đốt á, đã nó phụt ra ngay tức thì nó rất cao. Thành ra khi mà cái tên lửa nó quay cái cảnh ở xung quanh á, thì nếu mà nó có một dấu chấm đỏ ở trên màn hình thì đây chính là cái gì của máy bay? Đó chính là cái đuôi của máy bay á, cái chỗ mà không khí, cái luồng khí nó phụt ra đó, nó đỏ quét luôn trên cái màn hình. Cái hình ảnh mà cái tên lửa này thu được, camera tên lửa này thu được, có một chấm đỏ quét luôn, thì đó chính là đuôi máy bay. Và tên lửa này nó bay rất nhanh, bay nhanh hơn cái vận tốc của cái máy bay rất nhiều. Thành ra khi mà cái tên lửa bắn ra thì cái camera này nó liên tục nó thu cái hình ảnh, nó thu hình ảnh phía trước của nó đó, và nếu nó thấy cái dấu chấm này nè mà không ngay chính giữa của cái hình này nè, thì nó sẽ điều khiển mấy cái góc cánh phía sau này nè, mấy cái dây này nè, để nó điều hướng lại. Để chi? Để nó kéo cái dấu chấm đỏ này ra giữa cái màn hình này, ra giữa cái hình này. Cái điều đó có nghĩa là gì? Là nó sẽ nhắm cái tên lửa đúng vào cái đuôi máy bay, và cái vận tốc của thằng này nó cao hơn rất nhiều, nó cứ nhắm vào đúng cái đuôi máy bay nó lao tới. Thì đố các em trúng hay không? Xác suất trúng là cao. Trúng rất cao. Thành ra máy bay nó gặp những cái tên lửa như thế này á, là phi công rất là sợ. Phi công sợ những tên lửa này đó, tại vì nó bám vào cái đuôi máy bay, lúc nào nó cũng điều khiển để nó bám cái đuôi máy bay nó lao tới. Thành ra phi công gặp những trường hợp bị bắn như thế này là mình nói là cực kỳ sợ. Thì các em có coi phim đó, các em thấy những cái cách để mà chống cái tên lửa này. Khi mà bị bắn tên lửa như thế này thì phi công chống bằng cách nào? Lái lượng này. Lái lượng để chi? Để cho cái tên lửa này nó bám theo khó, nhưng nó bay rất nhanh, và cái hệ thống điều khiển này nó làm rất tốt. Thành ra nó cứ nhắm đúng cái đuôi máy bay lao tới. Thành ra lượng kiểu gì cũng rất khó thoát khỏi cái tên lửa này. Như vậy thì phi công làm chuyện gì? Có thể làm chuyện gì để thoát khỏi, tránh được cái tên lửa này? Có một cách gọi là mồi nhử, tức là tạo tín hiệu giả cho cái tên lửa này. Là gì? Là lúc đó phi công sẽ bấm cái nút để phóng ra mồi bẫy, tức là nó giống như là cái pháo hoa vậy đó. Từ cái máy bay nó sẽ túa ra đầy trời giống như pháo hoa vậy đó. Thì những cái điểm đó rất là nóng. Thành ra lúc đó là cái tên lửa này nó sẽ lao vào một trong những điểm đó và nó nổ. Nhưng thường á, là người ta không bao giờ bắn máy bay bằng một tên lửa, mà người ta bao giờ cũng bắn bằng 3 tên lửa. Như thế thì phi công bấm cái nút để tạo cái mồi giả được một lần hoặc 2 lần là hết rồi, thì cái tên lửa thứ 3 nó sẽ lao vô. Đấy. Thành ra phi công gặp những cái tên lửa này là rất là sợ, vì hệ thống điều khiển nó rất tốt. Rồi chúng ta xem cái lĩnh vực sản xuất. Các em thấy bên trong cái nhà máy bây giờ, thời đại bây giờ chúng ta hay gọi là công nghiệp 4.0 là nó có những cái robot như thế này nè, những robot thế này. Ví dụ như đây là robot lắp ráp ô tô.
tất cả cái việc lắp ráp ô tô thì robot làm hết. Chúng ta thấy nguyên cái phân xưởng này không có nhìn thấy người, là do robot nó làm hết. Và tại sao robot nó làm được? Tại sao robot nó lắp ráp được ô tô? Theo các em tại sao nó làm được? Việc lập trình theo sản rồi. Nó đã được lập trình rồi, và nếu chỉ có chương trình thôi thì nó cũng không làm được việc được nữa. Bên trong cái này nè, nó có cái hệ thống nhúng điều khiển, nó có hệ thống nhúng điều khiển, rồi cái người lập trình đó mới lập trình cho cái hệ thống nhúng đó để nó điều khiển cái vị trí của mấy cái cánh tay này, nó điều khiển vị trí cánh tay, nó gấp cái thiết bị gì ở đâu, quay như thế nào, góc bao nhiêu và ráp lại như thế nào. Tất cả mọi thứ đó đều phải lập trình hết, đều phải lập trình hết. Và chúng ta có thể lập trình được cho những cái robot như thế này. Chúng ta có thể thiết kế được cái hệ thống điều khiển cho những robot như thế này, và chúng ta lập trình được điều khiển nó. Thành ra sau này các anh thấy là công nhân trong những cái nhà máy mà cần nhiều công nhân bây giờ sẽ thất nghiệp, do lúc đó là tự động hóa hết rồi, tất cả đều làm bằng tay máy hết. Chúng ta sẽ có việc để làm, nhưng mà những công nhân thì sẽ thất nghiệp. Đấy. Bây giờ là cái lĩnh vực này là nó rất là hot. Từ từ là tất cả những cái nhà máy đều chuyển qua tự động hết. Rồi, đó là những cái ứng dụng của hệ thống nhúng. Chúng ta thấy tất cả mọi thứ nó phụ thuộc vào CPU hoặc là MCU hoặc là máy tính. Nói chung đó là vi xử lý, vi điều khiển, hệ thống nhúng, nó phụ thuộc vào đó. Và cơ bản của nó chính là CPU hoặc là MCU. Bây giờ có em nào thắc mắc là tại sao CPU hoặc là MCU người ta thiết kế nó như thế nào mà hầu như bây giờ nó làm được rất là nhiều chuyện, hầu như chuyện gì nó cũng làm được hết, hầu như chuyện gì cũng làm được hết. Chúng ta thấy bây giờ chúng ta có máy tính, nó làm chuyện gì cũng được hết, đánh văn bản cũng được, nghe nhạc cũng được, xem phim cũng được, vân vân, tất cả đều làm được hết. Thậm chí bây giờ nó tiến tới khái niệm gọi là AI nữa, trí tuệ nhân tạo nữa, tức là nó tự thông minh. Tất cả mọi thứ đều phải dựa vào CPU và MCU. Như vậy thì tại sao CPU, MCU nó làm được điều đó, và người ta đã thiết kế như thế nào mà bây giờ chúng ta thấy nó làm được hết mọi việc, hầu như việc nào nó cũng làm được hết. Người ta đã thiết kế nó như thế nào? Thì nếu các em có học cái kiến trúc máy tính hoặc là cấu trúc máy tính thì các em sẽ biết cái câu trả lời. Thì đây tôi sẽ cung cấp cho các em một số cái thôi. Thực ra là người ta thiết kế nên CPU hoặc MCU là người ta thiết kế từng cấp, giống như mình xây một cái nhà lầu vậy, mình xây một cái tòa cao ốc vậy, người ta xây từng tầng lên. Đấy, người ta cứ xây từ từng tầng vậy. Và thực ra người ta xây cái tầng đầu tiên là người ta xây cái tầng này nè, xây đầu tiên là cái tầng này nè, cái tầng là ngôn ngữ máy, hay là cái tầng tập lệnh đó. Đây, tập lệnh là cái tầng này, là cái tầng người ta xây dựng đầu tiên. Tức là trước khi thiết kế một cái con CPU là người ta phải thiết kế cái cấu trúc tập lệnh hay là cái kiến trúc tập lệnh của nó trước. Tức là cái tầng số 2 này nè, người ta sẽ xây trước. Cái tầng số 2 này mình còn gọi là ngôn ngữ máy. Cái tầng ngôn ngữ máy người ta xây trước, tức là gì? Người ta sẽ quyết định cái con CPU này nè là nó thực hiện được bao nhiêu lệnh, lệnh đó bao gồm những lệnh gì và cái mã của lệnh đó như thế nào. Và đây chúng ta nhớ là đây là kỹ thuật số, tức là gì? Nó chỉ hiểu được 0, 1, chỉ hiểu được hai giá trị thôi, còn 0 hoặc 1 thôi. Thành ra cái tập lệnh sẽ là một cái tập những cái bit nhị phân như thế này, tức là 0, 1. Ví dụ như 0, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1 là cái lệnh cộng hai số đây nhau. Đấy. Rồi người ta thiết kế những cái lệnh như thế này thành một cái gọi là tập lệnh, tức là tập hợp tất cả những cái lệnh mà cái con CPU này nó có thể hiểu và thực hiện được, là người ta thiết kế tập lệnh đó trước. Rồi từ cái tập lệnh đó đó, người ta mới thiết kế cái tầng ở dưới này nè, là cái tầng số 0, gọi là tầng logic số, hay gọi là cái tầng mạch số. Tầng mạch số này nó sẽ bao gồm những cái cổng logic như thế này nè, nối với nhau tạo thành những cái mạch logic, tức là những cổng AND, cổng OR, cổng XOR, cổng NOT, cổng NOR gì đó vân vân, nối lại với nhau theo đúng một cái thứ tự để tạo thành cái mạch logic hay là cái mạch tổ hợp để thực hiện được những công việc cụ thể. Thí dụ như cái mạch cộng, cái mạch trừ, cái mạch chia, cái mạch nhân,
vân vân, hoặc là mạch N, mạch O gì đó vân vân. Đó là tất cả nó tạo thành một cái tầng gọi là tần số 0 của cái CPU, hay là tần số 0 của MCU, hoặc tần số 0 của máy tính. Tất cả mọi thứ chỉ có những cái cổng logic và những cái đường dây nối với nhau để tạo thành một cái mạch tổ hợp. Đấy. Nhưng bản thân cái mạch tổ hợp này một mình nó sẽ không làm được chuyện gì hết, mà nó cần phải có một tầng nữa gọi là tầng điều khiển. Chúng ta gọi là tầng số 1. Tầng điều khiển này nó sẽ bao gồm hoặc là phần cứng để sinh ra tín hiệu điều khiển, hoặc là dùng vi chương trình để sinh ra tín điều khiển. Nó điều khiển cái tầng phía dưới nè, tầng mạch logic này thực hiện theo đúng trình tự để thực hiện được các lệnh trên phía trên này, ở tầng trên này. Tức là gì? Cái tầng điều khiển này nó sẽ điều khiển cái việc lấy cái lệnh này vô bên trong, rồi giải mã cái lệnh này ra, rồi sau đó sinh ra tín hiệu điều khiển bộ An là U, thực hiện cái phép toán, xong cất kết quả lại ở đâu đó, thì cái tầng điều khiển này nó làm cái việc đó. Tầng điều khiển nó sẽ lấy mã lệnh ha vô ha, rồi nó giải mã để hiểu đó là gì ha, rồi nó sinh ra tín hiệu điều khiển các mạch logic phía dưới này, ví dụ mạch An là U nè, mạch giải mã gì vân vân, để thực hiện được cái lệnh đó và cất kết quả. Xong cái một cái chu trình hay nó qua một cái lệnh kế tiếp nữa, hiện giờ nó cứ làm từng từ đó. Thành ra chúng ta sẽ có gì? Có 3 cái tầng. Đây, chúng ta có được cái 3 tầng này. Tới đây chúng ta có được 3 tầng. Tầng số 0, tầng số 1 và tầng số 2 của một cái CPU hoặc là MCU hoặc máy tính. Đấy. Nhưng lưu ý chúng ta lưu ý ha. Chỉ có cái tầng dưới cùng này nè là cái tầng phần cứng thật sự. Tức là nó là những cái mạch số, mạch logic thế này và những cái đường dây nối với nhau. Tầng này là tầng phần cứng thật sự. Còn cái tầng điều khiển này nè, có khi là phần cứng, có khi là phần mềm, tức là vi chương trình. Nếu nó là phần cứng thì chúng ta sẽ có 2 tầng phía dưới cùng này là hoàn toàn bằng phần cứng. Hoặc nếu mà tầng này là vi chương trình thì chúng ta chỉ có khoảng 1,5 tầng thôi là phần cứng thôi. Đấy. Cái tầng này nè, tùy theo cách thực hiện của tầng này là vi chương trình hay là phần cứng, thì chúng ta sẽ có 2 cái kiến trúc gọi là kiến trúc SID và kiến trúc RISC. 2 kiến trúc SID và kiến trúc RISC ha. Tùy theo cái tầng này nó được thực hiện bằng phần cứng hay phần mềm mà chúng ta có 2 kiến trúc khác nhau. Kiến trúc SID tức là kiến trúc tập lệnh phức tạp. Kiến trúc tập lệnh phức tạp có nghĩa là gì? Là cái tập lệnh chỗ này nè, nó rất là phức tạp, có rất nhiều lệnh và cấu trúc của lệnh đó rất phức tạp, thì nó gọi là kiến trúc SID. Để thực hiện được kiến trúc SID đó thì cái tầng control này không thể nào mà làm được bằng phần cứng, rất khó làm được phần cứng, và người ta sẽ chọn giải pháp là làm bằng vi chương trình, tức là phần mềm. Phần mềm thực hiện cái việc điều khiển cái tầng phần cứng phía dưới này để thực hiện những cái lệnh thuộc kiến trúc SID, tức là tập lệnh phức tạp. Tại vì nó có rất nhiều lệnh và cấu trúc của tập lệnh này rất phức tạp, thành ra để giải mã được lệnh đó, để hiểu lệnh đó và để điều khiển cái phần phía dưới này để thực hiện lệnh đó, nó rất là phức tạp. Thành ra người ta sẽ quyết định dùng vi chương trình. Vi chương trình sẽ dễ thực hiện hơn, tức là viết chương trình cho cái tầng dưới này nó điều khiển, nó thực hiện theo đúng trình tự. Đó là kiến trúc SID. Tuy nhiên kiến trúc SID này nó có điểm dở, đó là tốc độ thực hiện rất chậm. Tại vì vi chương trình này nó chạy rất chậm, trong khi đó nếu mà tầng này làm bằng phần cứng nó chạy rất nhanh. Thành ra sau một thời gian phát triển, người ta thấy kiến trúc SID này dở quá, nó thực hiện chậm quá. Mặc dù là lúc đó tập lệnh có thể rất phức tạp, rất là cồng kềnh, nhưng mà nó vẫn chạy được do cái vi chương trình này thực hiện. Nhưng nó điểm dở là nó chậm quá. Thành ra sau này người ta chuyển qua kiến trúc RISC, từ từ người ta chuyển qua kiến trúc RISC. Lúc kiến trúc RISC thì cái tập lệnh phía trên này nè rất đơn giản, cái số lệnh rất ít và cái dạng của lệnh rất đơn giản. Và vì cái số lệnh nó ít và cái cấu trúc của cái lệnh nó đơn giản, thành ra người ta làm cái tầng điều khiển bằng phần cứng được. Đơn giản thì dễ làm bằng phần cứng. Phần cứng nó sẽ sinh ra tín hiệu điều khiển mạch logic này để nó thực hiện cái lệnh này. Thành ra lúc đó người ta có kiến trúc là kiến trúc RISC. Kiến trúc RISC này cái đặc điểm của nó là tập lệnh rất đơn giản, rất ít lệnh, kiến trúc của lệnh rất là đơn giản, nhưng nó có ưu điểm là tốc độ thực hiện rất nhanh, một chu kỳ xung đồng hồ và nó thực hiện được một lệnh. Đó là 2 kiến trúc gì đó. Các em nào cần tìm hiểu thì tìm hiểu thêm ha, kiến trúc SID và kiến trúc RISC. Rồi như thế thì chúng ta thấy là chúng ta có được 3 tầng này. Tầng số 0 là mạch logic,
Tầng số 1 là tầng điều khiển. Thì cách thực hiện tầng điều khiển là bằng vi chương trình hoặc là bằng phần cứng, và tùy theo cách thực hiện mà chúng ta có hai cái trường phái khác nhau, là trường phái SIP và trường phái RISC. Rồi lúc này cái CPU chúng ta lập trình cho nó dạng gì các em? Chúng ta viết lệnh cho nó dạng gì thì CPU này nó thực hiện được. Chúng ta viết cái lệnh cho nó dạng gì? Chúng ta nhớ đây là tầng mã máy nè, và tập lệnh của nó là dạng như thế này, tức là dạng nhị phân 00001111 hoặc là 1100 gì đó nha. Tức là mình phải lập trình cho nó bằng cách viết những con số nhị phân này, thì hai cái tầng dưới này nè nó mới hiểu cái lệnh đó là lệnh gì và nó thực hiện được lệnh đó. Thì các em thấy cái việc lập trình cho một cái máy tính hoặc là cho cái con CPU mà nó chỉ hiểu được cái lệnh mã máy này, thì cái việc lập trình nó đơn giản hay là phức tạp các em? Các em thấy sao? Nếu bắt các em lập trình mà bằng cách các em viết mấy con số này thì các em thấy sao? Cái gì phức tạp này? Rất là phức tạp. Các em có biết thời xưa người ta lập trình bằng cách nào không? Các em biết là thời đầu tiên của máy tính người ta lập trình bằng cách nào không? Và chương trình người ta cất ở đâu, chứa ở đâu, ghi ở đâu, các em biết không? Chương trình sẽ có cái dạng giống như là cái băng giấy gì đó, cái băng giấy, và mỗi một hàng này là một lệnh. Hàng này người ta sẽ đục lỗ như thế này, người ta sẽ đục lỗ, thí dụ đục 4 lỗ này là ứng với các bit 000, và 4 cái vị trí này trừ trống không đục, đó là 1111. Rồi cái lệnh tiếp theo là đục cái hàng thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm gì đó. Tức là chương trình chứa trên một cái băng giấy, và cách để mà lập trình đó là đục cái lỗ, cái chỗ nào đục lỗ thì ứng với bit 0, chỗ nào không đục lỗ ứng với bit 1, và cứ từng tự vậy đưa vô máy để chạy. Cái việc lập trình thời xưa nó gì, và cái máy tính nó to đùng, cái máy tính là nó có thể chiếm hết một cái căn phòng, và nó chạy rất là tốn điện, diện tích rất lớn và chạy cực chậm. Chương trình nạp vào bằng cái dạng cái băng giấy đục lỗ. Thành ra cái việc lập trình lúc đó nó quá phức tạp đi. Thành ra những người nào mà gọi là đam mê á, thì mới theo nổi thôi, còn người bình thường không dám đâu. Thành ra vì cái việc mà nó quá phức tạp, lập trình quá phức tạp, nên những cái nhà thiết kế máy tính á, người ta mới cải tiến, người ta mới suy nghĩ, người ta viết thêm, và người ta thêm được cái tầng thứ ba này. Tầng này gọi là tầng phần mềm hệ thống, tức là người ta xây dựng hệ điều hành, người ta xây dựng sẵn cái thư viện, ví dụ như là thư viện BIOS, thư viện DOS, tức là những cái hệ điều hành, những cái thư viện để giúp cho chúng ta có thể lập trình ở cái dạng cấp cao hơn, đó là cái cấp hợp ngữ. Tức là đây nè, cấp thứ tư, cấp hợp ngữ, tức là ngôn ngữ lập trình là hợp ngữ. Hợp ngữ có nghĩa là gì? Là chúng ta viết thành những cái lệnh mà nó có nghĩa với con người. Ví dụ ADD, R1, R2 là cái lệnh là lấy R1 cộng với R2, R1 cộng R2, tức là S đó, cộng R1 cộng R2, và kết quả chứa vào trong R1. Ví dụ là này, ADD R1 R2 có nghĩa là lấy cái thanh ghi R1 cộng với thanh ghi R2 và chứa kết quả vào trong R1. Tức là thay vì viết là 000011, bây giờ chúng ta viết là ADD R1 R2. Thì theo các em hai cách viết này thì cách nào dễ hơn? ADD R1 R2 hay là 000011, cái nào dễ hơn? Cái nào dễ hơn? Cái trên này dễ hơn. Và cái cách lập trình trên đây nè là chúng ta gọi là lập trình bằng hợp ngữ, tức là mỗi lệnh là một hợp ngữ. Hợp ngữ tức là cái từ gợi nhớ có nghĩa với con người, còn chúng ta viết dạng này nè thì nó chỉ có nghĩa với cái máy tính thôi, chứ nó không có nghĩa với mình. Rất khó. Và để làm chuyện đó thì nó cần phải có cái tầng thứ ba này nè, tầng ngôn ngữ hệ thống nè, để nó làm được chuyện đó. Vì thì tới giai đoạn này máy tính của chúng ta có được tới đây, có được tất cả 5 tầng, từ tầng thứ 0 đến tầng thứ 4 là 5 tầng. Đấy. Và chúng ta lập trình được bằng những từ gợi nhớ với con người. Tuy nhiên đối với chúng ta, những người lập trình, chúng ta thấy rằng viết chương trình bằng cái dạng này vẫn còn khó quá, vẫn còn nhàm chán quá. Thành ra những người thiết kế, những nhà thiết kế máy tính, người ta mới tiếp tục phát triển, người ta xây thêm một tầng nữa, gọi là tầng ngôn ngữ cấp cao. Đó là gì? Tức là những cái ngôn ngữ ví dụ như C++ nè, C nè, Java nè, Fortran nhân dân,
và lúc đó chúng ta sẽ viết được cái chương trình ở cái dạng ví dụ như x bằng x cộng y, tức là viết bằng những cái biểu thức toán học theo cách tự nhiên mà mình biết. Vì thay vì viết là 0,000,111 hoặc viết là ADD R1N2 để cộng hai số lại nhau, bây giờ chúng ta x bằng x cộng y, tức là lấy giá trị trong biến x cộng với giá trị trong biến y và kết quả cất lại trong cái biến x, đơn giản như thôi. Đấy là chúng ta viết được cái chương trình ở cái cấp thứ 5, tức là cấp 6 á, từ cấp 0 đến cấp 5 tới đây. Bây giờ chúng ta lập trình rất thoải mái bằng những cái lệnh mà chúng ta hiểu rất là rõ. Đấy, cứ viết như thế này, cái chương trình hoàn toàn có nghĩa với mình, tất cả mọi thứ đều rất là rõ ràng. Đấy, chúng ta có thể viết được thế này. Tuy nhiên đối với người sử dụng cuối cùng thì bắt người ta lập trình như thế này cũng là quá khó đối với người ta. Thành ra những cái nhà thiết kế máy tính người ta viết sẵn những cái chương trình gọi là chương trình thực thi để cho khách hàng sử dụng, những người khách hàng bình thường sử dụng. Ví dụ chương trình Word nè để đánh nhân bản nè, Excel để tính toán bảng tính nè, nhân dân Explorer để mà lướt web nè, nhân dân. Thì cái tầng đó gọi là cái tầng thứ 6, đó là cái tầng chương trình thực thi cho người dùng. Vì chúng ta thấy đến bây giờ thì chúng ta có được tất cả là 7 tầng, từ tầng số 0 đến tầng thứ 6, và người ta cứ xây dựng như thế thôi, cứ dựa vào những cái đã có người ta xây thêm. Ví dụ bây giờ người ta sang xây thêm tầng thứ 7, đó là cái tầng lập trình bằng đồ họa. Tức là lập trình là không có bằng cách viết lệnh bình thường, mà cách lập trình đó là kéo những khối này vào bên trong, kéo thả đó, kéo vào, kéo bằng cái đồ họa đó, kéo những khối này vào và nối những cái đường dây lại nhau ra nó thành một cái chương trình, gọi là lập trình bằng đồ họa. Đó là cái tầng thứ 7. Đấy, tầng 7. Rồi thậm chí là bây giờ chúng ta nghe cái khái niệm AI á, tức là trí thông minh nhân tạo, nó từ lập trình luôn, là tầng thứ 8 luôn. Đấy, người ta cứ xây dựng từ tầng lên, cứ là thấy tầng ở dưới nó chưa ổn thì người ta xây từng tầng, giống như chúng ta xây một cái tòa nhà vậy đó. Đấy là cách mà người ta thiết kế nên cái máy tính, thiết kế nên CPU, thiết kế nên cái con MCU, và bây giờ chúng ta chỉ sử dụng nó để chúng ta làm cái mà mình muốn thôi, là do những cái nhà thiết kế người ta đã làm, và bây giờ mình là người thụ hưởng, mình dùng những cái người ta đã làm để mình làm những cái chuyện mà mình muốn. Các em có hỏi gì chỗ này không? Ok, nếu không hỏi thì tôi sẽ hỏi nha. Các em không hỏi là tôi hỏi lại đó. Rồi, bây giờ theo các em á, mình viết cái lệnh bằng ngôn ngữ cao, thí dụ viết bằng C, viết như thế này nè, thí dụ x bằng x cộng y, thì cái con CPU nó hiểu được cái lệnh mình viết là gì không? Mình viết bằng ngôn ngữ cao, nó phải ngôn ngữ cấp cao, nó ngôn ngữ máy nè, nó phải chuyển từ ngôn ngữ cao nè, tức là lệnh mà chúng ta viết ngôn ngữ cao nó phải chuyển xuống dưới, cuối cùng là nó chuyển tới ngôn ngữ máy này nè. Đây, mình viết x bằng x cộng y, nó dịch ra 0,000,11 tới đây nè, thì CPU nó mới hiểu được. Tại vì nó chỉ hiểu được cái ngôn ngữ máy thôi, còn tất cả những cái này nè, đó là mình quy định như thế này, mình theo như thế này, thì mình cần phải biên dịch hoặc là phiên dịch nó thành cái ngôn ngữ máy, thì lúc đó nó mới chạy được. Đấy là cái mình phải nhớ nha, chứ mình viết ngôn ngữ cao bắt nó thực hiện là thua nha, nó không thực hiện được, mà chúng ta phải biên dịch nó hoặc phiên dịch nó thành cái ngôn ngữ cấp thấp nhất, đó là ngôn ngữ máy, thì nó mới làm được. Và trong quá trình nó dịch đó, thì nó sẽ dịch từ nó dịch qua cái cấp này, tức là dịch qua hợp ngữ, rồi từ hợp ngữ nó mới dịch ra mã máy, và cuối cùng nó mới hiểu được cái chương trình đó là gì và nó thực hiện. Ok, rồi bây giờ chúng ta cần phải lưu ý, tôi mới vừa nói ha, đó là cái con CPU hoặc là cái con MCU á, nó chỉ thể hiểu được cái chương trình ở mã máy thôi, nó chỉ hiểu duy nhất của mã máy thôi. Thành ra chúng ta viết chương trình ở cấp nào mà khác mã máy á, ví dụ như cấp cao nhất nè, hoặc là cái cấp hợp ngữ nè, thì tất cả đều phải chuyển thành mã máy hết thì nó mới thực hiện được. Thành ra chúng ta cần phải biên dịch, chúng ta cần dịch thì nó có hai cách, hoặc là biên dịch hoặc phiên dịch. Thì thế nào là biên dịch, thế nào phiên dịch thì các em tự tìm hiểu ha. Tóm lại là gì? Chúng ta cần một cái phần mềm để nó thực hiện cái việc dịch, và nó phải dịch tốt, tức là nó dịch đúng những gì mình viết. Đây là cái mà chúng ta cần lưu ý nha. Có những chương trình dịch nó dịch sai cái ý đồ của mình viết một đằng nó dịch một nẻo,
cuối cùng mình chạy thì nó không đúng, nhưng mà mình kiểm tra lại chương trình mình viết không sai, thì cần phải nghi ngờ cái thằng biên dịch này nè, cái phần dịch này nó dịch tầm bậy, tức là mình viết một đường nó dịch một nẻo. Có những trường hợp này hay các em, thành ra chúng ta phải xem kỹ. Một cái điều chúng ta cần nhớ đó là gì? Là CPU của mình nó bị giới hạn, sức mạnh của nó cũng không có mạnh lắm, bộ nhớ của nó cũng không lớn lắm. Thành ra chúng ta sử dụng cái con vi điều khiển nào, chúng ta phải xem cái sức mạnh nó cỡ nào và cái bộ nhớ, dung lượng bộ nhớ nó cỡ nào để chúng ta lựa chọn cái ngôn ngữ cho thích hợp. Tức là ngôn ngữ đó phải hiệu quả, tức là nó dịch ra, nó đừng tốn quá nhiều bộ nhớ, nó đừng tốn cái con CPU, sức mạnh CPU quá lớn, thì chúng ta sử dụng. Đấy. Và một điều nữa, chúng ta sẽ dùng cái con điều khiển để chúng ta thiết kế hệ thống điều khiển, tức là hệ thống thông nhúng á. Chúng ta thiết kế thông nhúng thì chúng ta cần phải truy cập được vào phần cứng. Chúng ta truy cập trực tiếp vào phần cứng thì chúng ta mới điều khiển được. Thành ra nếu mà cái phần mềm nào nó cho phép chúng ta truy cập vào cái phần cứng dễ dàng thì chúng ta nên sử dụng cái phần đó. Rồi, bây giờ chúng ta chọn ngôn ngữ lập trình nào? Thì ở đây tôi sẽ ép các em luôn, đó là tôi chọn ngôn ngữ C. Các em có ý kiến gì không? Tôi ép các em luôn là tôi sẽ chọn C. Các em có ý kiến gì không? Có muốn chọn ngôn ngữ khác không? C cũng được rồi. Ok. Rồi chúng ta xem tại sao chúng ta chọn C ha. Ngôn ngữ C nó gọi là ngôn ngữ trung gian giữa cấp cao và cấp thấp. Thế nào là trung gian giữa cấp cao và cấp thấp? Ngôn ngữ cấp thấp thì nó cho phép chúng ta truy xuất phần cứng rất dễ dàng. Chúng ta có thể bật tắt một cái chân nào đó của con điều khiển rất là dễ dàng. Trong khi ngôn ngữ cấp cao nó không cho phép chúng ta truy xuất phần cứng được, mà chúng ta phải làm một cái gián tiếp thì nó mới làm được. Thì ngôn ngữ C nó cho phép chúng ta truy cập trực tiếp vào phần cứng, bật tắt một cái chân nào đó rất là dễ dàng. Thứ hai là nó có đặc điểm của cái ngôn ngữ cao, đó là nó hỗ trợ trong việc sử dụng hàm, xây dựng thư viện và sử dụng lại những cái hàm, những thư viện đó rất là dễ dàng. Như vậy thì C nó có đặc trưng của cả ngôn ngữ cao và ngôn ngữ thấp. Như vậy thì mình dùng nó có lợi hơn là chỉ dùng cái cấp cao hoặc chỉ dùng cấp thấp. Một cái đặc điểm rất là quan trọng đó là ngôn ngữ C nó độc lập với cái con vi điều khiển. Có nghĩa là gì? Mình sử dụng cái con vi điều khiển nào kệ mình, nhưng cái chương trình mình lập trình trên C là nó không khác nhau. Mình lập trình trên C cho con này thì nó cũng chạy được cho con khác. Thành ra khi mà mình viết chương trình cho một cái dự án nào đó mà bây giờ chuyển qua cái dự án khác, hoặc là trưởng nhóm quyết định thay con quy điều khiển khác, thì không sao cả. Không sao cả, tại vì mình viết trên C là cho con điều khiển nào cũng được, nó độc lập con điều khiển, có nghĩa là nó chạy với mọi con điều khiển. Thành ra chúng ta có một điểm rất lớn. Nếu các em không sử dụng C mà sử dụng hợp ngữ để các em lập trình, thì mỗi một con điều khiển nó có một cái ngôn ngữ hợp ngữ khác nhau. Có nghĩa là mình viết chương trình cho con này thì chương trình đó không chạy được cho con khác. Thành ra nếu mà công ty quyết định chuyển con khác thì mình phải viết chương trình lại từ đầu. Thành ra nếu chúng ta sử dụng C thì chúng ta tránh được cái chuyện đó. Một cái nữa là hiệu quả của cái chương trình mà mình dùng C á, mình biên dịch ra thì hiệu quả nó rất cao. Có nghĩa là nó sử dụng rất ít bộ nhớ, nó cần cái tài nguyên phần cứng rất ít, và nó có thể hoạt động được rất là trơn tru, tức là nó không cần cái sức mạnh của CPU quá cao, nó cũng chạy được. Một cái đặc điểm nữa là C là cực kỳ phổ biến, nó cực kỳ phổ biến, thành ra tài liệu của nó đầy hết, thành ra chúng ta có thể dễ dàng tìm hiểu, có thể dễ dàng học hỏi, vì tài liệu rất nhiều nên rất dễ cho chúng ta. Một cái nữa là cái ngôn ngữ C khá là dễ hiểu, ai cũng có thể hiểu được cái ngôn ngữ C. Thành ra khi mà chúng ta làm việc nhóm nhau thì đặc tính này nó sẽ rất là quan trọng, tại vì những người làm việc trong nhóm phải hiểu cái bạn của mình viết như thế có nghĩa là gì, thì mình cần hiểu được, mình cần phải nhanh chóng biết được cái chương trình của các thành viên viết như thế nào, thì cái việc dễ hiểu sẽ giúp cho mình làm việc nhóm nó sẽ dễ dàng hơn. Và một cái đặc điểm cuối cùng đó là gì? Là do nó tồn tại lâu đời, C đã tồn tại lâu đời nên có rất nhiều chương trình biên dịch đã được phát triển, và trong số đó có nhiều cái trình biên dịch rất tốt để mà chúng ta có thể sử dụng. Tuy nhiên chúng ta cần phải nhớ một điều là bao giờ chúng ta cũng cần phải nghi ngờ cái trình biên dịch xem nó dịch đúng hay không nha. Chúng ta cần phải kiểm tra nó dịch đúng hay không.
tại vì có khi nó dịch sai ý đồ của mình. Rồi đấy là về ngôn ngữ lập trình, chúng ta sẽ chọn C. Rồi bây giờ về cái con điều khiển, tức là về phần cứng á, chúng ta sẽ chọn con nào? Thì ở đây tôi sẽ ép các em luôn, một lần nữa tôi ép luôn, đó là tôi sẽ chọn cái con ARM Cortex-M. Đây là cái dòng chứ, cái dòng ARM Cortex-M, tức là nó thuộc cái kiến trúc ARM. Cái máy tính đó, hồi trước tới giờ các em có biết là cái con CPU nó thuộc kiến trúc gì không? Có bao nhiêu loại kiến trúc khác nhau đối với con CPU, các em có biết không? Cái công ty nổi tiếng nhất mà sản xuất CPU là công ty gì không? Intel. Có nhà máy Việt Nam đó, Intel là nhà sản xuất CPU nổi tiếng nhất thế giới. Và cái kiến trúc CPU của Intel á, đó là kiến trúc x86. X86 đó là kiến trúc CPU sử dụng đa số trong mấy cái máy tính bây giờ, kể cả máy tính sách tay, máy tính đề bàn, đó là x86 của Intel. Rồi còn công ty nào nữa không? Công ty nhớ là cũng có mấy công ty có AMD. AMD là có một cái dòng CPU khác nữa. AMD là hai công ty này á, là sản xuất chip để dành cho máy tính sách tay, máy tính đề bàn, máy tính chạm, máy tính lớn đồ vân vân, là sử dụng kiến trúc này. Trong khi đó ARM Cortex-M mà một kiến trúc hoàn toàn khác. Kiến trúc ARM là cái kiến trúc được sử dụng phổ biến nhất trên thế giới. Mặc dù là hai công ty này ra đời trước, nhưng mà bây giờ kiến trúc ARM là kiến trúc được phổ biến, được sử dụng, tức là cái mức độ phổ biến của kiến trúc này nó còn hơn cái Intel và AMD. Thì kiến trúc ARM nếu các em tìm hiểu, nó thuộc cái công ty là ARM Holding, công ty của Anh. Nhưng cái công ty này là công ty đặc biệt. Công ty này chỉ thiết kế trên máy tính thôi, tức là thiết kế cái cấu trúc của cái con vi xử lý, con vi điều khiển. Giống như là cái cấu trúc mà nãy mình xem nó mấy tầng đó, là công ty này chỉ có nhiệm vụ thiết kế thôi. Công ty này không sản xuất. Em biết rồi, để mà sản xuất một cái con chip á, thì người ta phải thiết kế trước. Tức là giống như người ta có một cái bản vẽ, giống như trong xây dựng á, là kỹ sư sẽ vẽ ra một cái bản vẽ, rồi người ta sẽ vẽ ra tới chi tiết từng phần, tức là thiết kế chi tiết cái tòa nhà đó, rồi mới đưa cho cái ông xây dựng mới làm ra cái tòa nhà thật sự, mới xây thành tòa nhà thật sự. Thì cái công ty này chỉ làm cái khâu thiết kế thôi, thiết kế nên một cái con CPU hoặc một cái con vi điều khiển. Rồi những công ty khác sẽ mua bản quyền thiết kế của công ty này và lúc đó mới sản xuất ra con chip. Thành ra kiến trúc ARM được phổ biến vì có rất nhiều nhà sản xuất khác nhau, có hơn 10 nhà sản xuất khác nhau. Ví dụ như Apple nè, Samsung nè, LG nè, vân vân. Hầu như tất cả những ông lớn về điện thoại là không có thiết kế chip, không có thiết kế con CPU, mà mua cái kiến trúc do công ty ARM Holding họ thiết kế, rồi sau đó mới sản xuất. Thành ra lý do nó phổ biến là vậy. Thì cái kiến trúc ARM này á, là thuộc cái loại kiến trúc là tiết kiệm năng lượng. Tức là hai cái kiến trúc của Intel và AMD á, là nó tốn năng lượng dữ lắm luôn. Các em thấy là cái máy tính của mình á, nó chạy rất tốn điện, rất tốn pin, vì nó không tiết kiệm năng lượng. Trong khi đó cái kiến trúc ARM này là tiết kiệm năng lượng rất là lớn, với khả năng tiết kiệm rất lớn. Thành ra các em thấy bây giờ là mấy cái máy tính sách tay, MacBook bây giờ là sử dụng cái con M1, M2 đó là ARM, kiến trúc ARM M1, ARM M2 là thuộc cái kiến trúc ARM này, thành ra nó tiết kiệm điện. Và đó chính là lý do tại sao cái máy tính MacBook mới bây giờ nó chạy cả ngày không hết pin, là do nó sử dụng cái con này, kiến trúc ARM, rất ít tốn điện, hiệu năng nó cực kỳ tốt luôn, nó chạy rất nhanh và ít tốn điện. Rồi một cái đặc điểm nữa là chúng ta rất dễ dàng thiết kế cái hệ thống nhúng dựa trên cái kiến trúc này, dựa trên con điều khiển này, rất dễ dàng để chúng ta làm. Và nó có rất nhiều dòng khác nhau, có rất nhiều con khác nhau, cả hàng ngàn con như thế, để mà mình lựa chọn, để mình thiết kế một hệ thống thích hợp cho mình, cho cái nhu cầu điều khiển của mình. Vì những lý do đó mà chúng ta sẽ chọn kiến trúc ARM Cortex-M. Các em sẽ đọc thêm cái tài liệu về cái con này ha. Các em lên mạng các em tìm nè, đánh ARM thôi, hoặc ARM Architecture, hoặc là kiến trúc ARM,
thì chúng ta sẽ tìm trên cái Wikipedia, sẽ có rất nhiều cái thông tin để các em xem thêm. Ở đây tôi nói một số cái thôi. Nó có rất nhiều dòng kiến trúc ARM khác nhau, từ cái dòng V1, V2, V3, V4 tới V7 và bây giờ là V8 ha. Những cái dòng trước á, thì nó có đi một hướng một tới cái dòng cái version thứ 7 á, thế hệ thứ 7 á, thì nó tách ra đi ba hướng khác nhau. Đó là cái hướng application, tức là cái hướng ứng dụng. Ví dụ như Cortex A8, đó là những cái mà để dành làm cái điện thoại. Ví dụ như iPhone nè, đó là nó đi theo cái hướng application. Rồi một cái hướng nữa là hướng real time, tức là thời gian thực, cái hiệu là R ha, là những cái con vi điều khiển mà nó cần thực hiện với tốc độ nhanh, nó cần thực hiện theo đúng thời gian thực thì chúng ta sử dụng cái này. Và một cái dòng nữa đó là V7M, đó là microcontroller, đó là vi điều khiển. Thí dụ như Cortex M3 là cái dòng vi điều khiển, nó vẫn là kiến trúc ARM nhưng mà nó đi theo hướng vi điều khiển chứ nó không đi theo hướng ứng dụng hoặc theo hướng thời gian thực. Đây là vi điều khiển, là để dành cho chúng ta thiết kế những cái thông nhúng để điều khiển. Và chúng ta lưu ý rằng có rất nhiều công ty khác nhau tham gia vào cái quá trình sản xuất ARM, tức là sản xuất vi điều khiển theo công thức ARM dựa theo cái bản quyền do cái công ty ARM Holding họ bán ra. Thành ra cái số lượng vi xử lý hay là vi điều khiển được sản xuất rất là nhiều. Đây là tôi chỉ có số liệu đến hết năm 2019 thôi, là có hơn 130 tỷ cái con vi xử lý hoặc là con ARM đã được sản xuất ra. Đến bây giờ thì cái số lượng nó còn khủng hơn nữa. Và đây là số liệu thống kê của chúng ta này. Khoảng 40% được sử dụng để làm điện thoại, 5% được sử dụng để làm những thiết bị trong nhà, 13% để làm những thiết bị sử dụng trong các công ty, và 42% là cho những ứng dụng nhúng. Đấy là một số cái thông tin cơ bản về kiến trúc ARM. Đến bây giờ là nó ra thế hệ thứ 8 đó nha các em. Thế hệ thứ 8 thí dụ như là cái iPhone nè, iPhone là đang sử dụng thế hệ thứ 8. Còn đây là thế hệ thứ 7, tới thế hệ 7 nó tách ra. Và nếu mà chúng ta xem kỹ hơn nữa thì đến thế hệ thứ 7 thì cái đầu rồng bớt bên trong là 32 bit. Tới dòng thứ 8 thì nó lên tới 64 bit. Tức là độ rộng bên trong của nó là 64 bit. Đấy, một số cái thông tin như thế, còn các em muốn đọc thêm thì các em vào đây các em đọc ha, tìm cái ARM architecture để chúng ta đọc thêm. Rồi các em hỏi gì không ạ? Đó là phần cứng. Chúng ta sẽ chọn Cortex M, nhưng nó có rất nhiều dòng Cortex M khác nhau. Chữ M đây là viết tắt của chữ microcontroller đó, tức là vi điều khiển. Nó có các dòng khác nhau từ M0, M0 cộng, rồi M1, rồi M3, M4, M7, rồi M8 rồi vân vân, rất nhiều dòng khác nhau. Chúng ta sẽ chọn Cortex M3, chúng ta sẽ chọn con này. Tuy nhiên các em cần nhớ là chúng ta học cái con này nhưng chúng ta lập trình được tất cả mọi con khác, tại vì cơ bản nó giống nhau. Thì cái hình này nói lên trục này là cái sức mạnh của CPU nè, cái này là cái kích thước CPU nè. Giờ chúng ta chọn cái con này thuộc cái dòng chung ở đây, nhưng chúng ta lập trình cho con này thì chúng ta hoàn toàn lập trình cho những con khác đi được hết, và chương trình đã chạy được hết. Rồi bây giờ các phần mềm mà chúng ta sử dụng trong cái môn này, trong học phần này, thì hôm trước tôi có nói đó, chúng ta sẽ sử dụng 3 cái phần mềm khác nhau. Thứ nhất là cái phần mềm STM32 QMX. Để gì? Để giúp cho chúng ta đặt cấu hình của cái con vi điều khiển. Tức là chọn cái ngõ nào là ngõ vào, chọn ngõ nào là ngõ ra, rồi ngõ ra thế nào, ngõ vào như thế nào, rồi thậm chí bên trong mấy thiết bị bên trong của nó, các ngoại vi của nó, chúng ta có thể đặt cấu hình được luôn. Rồi sau khi chúng ta đặt cấu hình xong là chúng ta sẽ tạo cái chương trình, tức là tạo cái dự án cho nó luôn, nó tự sinh ra mã lệnh cho mình luôn. Rồi sau đó mình chỉ viết lệnh thêm thôi. Tức là cái chương trình này nó hỗ trợ cho mình rất là nhiều. Còn nếu không có chương trình này, mình phải viết mọi thứ từ đầu thì nó sẽ rất là lâu, tốn thời gian lắm. Thành ra chúng ta sử dụng phần mềm này để tiết kiệm thời gian cho mình. Okay. Đó là phần mềm thứ nhất. Phần mềm thứ hai đó là Kelsey. Chúng ta sẽ sử dụng Kelsey để chúng ta lập trình, chúng ta biên dịch, thậm chí chúng ta chạy thử chương trình luôn, mô phỏng luôn ở trên Kelsey. Phần mềm thứ ba đó là Rotate. Chúng ta sử dụng Rotate để chúng ta mô phỏng cái phần cứng.
Tức là chúng ta có thể lấy cái con điều khiển ra, chúng ta có thể lấy thêm những cái thiết bị khác, ví dụ như LED nè, chúng ta có thể lấy thêm nút ấn nè, lấy thêm nhiều thứ khác nhau gắn vô, rồi chúng ta sẽ nạp các chương trình mà chúng ta lập trình bên Kelsey á vào bên trong đây, rồi sau đó chúng ta chạy thử chương trình. Khi nó chạy thì tất cả mọi thứ chúng ta đều quan sát được hết. Đó là 3 cái phần mềm mà chúng ta sẽ sử dụng. Thì không biết là các em đã cài hết 3 phần mềm này chưa? Cài hết 3 phần mềm này rồi. Cài hết 3 phần mềm rồi đúng không? Dạ đúng rồi. Ok. Rồi bây giờ chúng ta qua cái kiến trúc lập trình đó. Bây giờ giả sử chúng ta đã viết được một cái hàm để thực hiện một công việc nào đó. Tôi gọi đó là hàm X đi ha. Tôi không biết đặt sao đặt hàm X đi. Tôi lấy ví dụ. Cái hàm này là nó sẽ làm cái việc điều khiển trái tim nhân tạo. Cụ thể là nó sẽ làm trái tim nhân tạo đập một lần. Nó sẽ làm trái tim nhân tạo đập một lần. Thì bây giờ mình sẽ viết chương trình này như thế nào để cho trái tim nhân tạo nó chạy được, nó hoạt động được. Mình viết như thế nào? Tức là bây giờ mình viết cái lệnh như thế nào và mình cài đặt như thế nào, mình nạp như thế nào để cho nó chạy được cái hàm X này, tức là nó làm cho trái tim nhân tạo được. Thì chúng ta nhớ rằng khi mà chúng ta lập trình trên C thì cái chương trình nó sẽ chạy đầu tiên ở trong cái hàm nào? Chỉ thầy nói lại thầy nó không. Ok. Bây giờ giả sử mình đã viết được một đoạn chương trình đi. Cái đoạn chương trình đó nó làm nhiệm vụ là điều khiển trái tim nhân tạo. Mỗi lần nó thực hiện cái đoạn chương trình đó thì nó sẽ làm trái tim nhân tạo đập một lần. Bây giờ mình sẽ viết như thế nào để cho trái tim nhân tạo nó đập hoài luôn. Tức là nó thực hiện được công việc đó rồi nó thực hiện nữa, rồi thực hiện nữa, thực hiện nữa. Mình sẽ làm như thế nào? Đó. Dùng vòng lặp for. Mình sẽ dùng trong cái đó. Rồi mình sẽ dùng vòng lặp. Mình sẽ dùng vòng lặp để quay lại đúng không? Mình sẽ dùng vòng lặp để quay lại. Thì cái cách mình làm mình gọi là siêu vòng lặp. Mình sử dụng một cái kiến trúc siêu vòng lặp thì thực ra gọi là siêu vòng lặp cho nó ghê gớm, thực ra nó đơn giản thôi. Nó là một hàm main, bên trong đó mình sẽ có những cái lệnh để khởi động, chuẩn bị cho cái công việc đó. Ví dụ như khởi động bot, khởi động IO gì đó, dân dân đặt cái nào là ngõ ra, cái nào là ngõ ra. Xong cái mình có một cái lệnh quay một, quay bên trong là số 1, tức là quay luôn luôn đúng, quay một hoặc quay true á, tức là luôn luôn đúng. Rồi xuống đây mình viết hàm x ở trong quay 1. Chúng ta viết hàm x trong quay 1. Về cái phần mà chúng ta vẽ lô đồ á thì nó sẽ có cấu trúc như thế này. Đầu tiên là begin, rồi sau đó là khởi động. Khởi động gì đó, cần khởi động cho công việc gì thì mình viết phần này. Sau đó là thực hiện công việc x và sau đó quay vòng lại. Thì cái quay vòng này chính là chỗ quay nè, quay 1 nè, quay vòng lại. Cái này mình gọi là siêu vòng lặp, kiến trúc siêu vòng lặp hay là vòng lặp mãi mãi. Như thế thì nó thực hiện được cái công việc của mình không? Và nó thực hiện được bao nhiêu lần? Thực hiện được không các ông? Dạ được rồi. Được. Và nó thực hiện bao nhiêu lần? Cái giá trị mình khởi tạo ra thầy. Mình đâu có khởi tạo gì đâu. Mình chỉ có quay 1 thôi. Cái quay 1 này nó thực hiện bao lâu thì nó kết thúc cái quay 1 này? Mãi mãi thôi thầy. Mãi mãi. Nó quay vòng cái này mãi mãi luôn. Quay vòng mãi mãi có nghĩa là trái tim nhân tạo của mình đập mãi mãi. Khi nào mình tắt điện thôi. Còn mình còn bật điện thì nó chạy mãi mãi, chạy hoài. Vì đúng ý đồ mình chưa? Tức là mình thực hiện được công việc x này lặp đi lặp lại. Đúng ý đồ chưa? Làm được chưa? Nó làm được. Được rồi. Như vậy thì ưu điểm của cái kiến trúc siêu vòng lặp này, cấu trúc siêu vòng lặp này như thế nào? Thứ nhất, nó rất đơn giản, tại vì nó chỉ có một cái lệnh quay thôi, quay 1 như thế này thôi, rất đơn giản. Và vì nó đơn giản thành ra nó rất là dễ biên dịch, rất là dễ viết, rất là dễ biên dịch, rất là dễ debug, tức là kiểm tra, sửa chữa xem nó có sai chỗ nào không đó. Dễ sửa sai chương trình, dễ bảo trì chương trình. Tất cả mọi thứ nó chỉ có nhiêu thôi à. Thành ra cực kỳ dễ viết, dễ debug, dễ kiểm tra lỗi, dễ bảo trì nhân dân. Nhưng nó có khuyết điểm không? Có, chắc chắn là có. Và khuyết điểm đó chính là gì? Bây giờ trái tim nhân tạo thì cái quan trọng nhất của trái tim nhân tạo là gì? Bây giờ nó đập được rồi đó, tức là cái chương trình này làm trái tim nhân tạo đập. Nhưng mà bây giờ cái vấn đề thời gian có quan trọng không? Thời gian giữa 2 lần đập, tức là giữa 2 lần đi tiếp quay lại cái dòng này có quan trọng không? Dạ có rồi. Có.
Thời gian rất quan trọng. Thành ra mình viết như thế này, mình không biết là cái lần kế tiếp nó quay lại, nó thực hiện làm trái tim tạo đập là bao lâu không? Mình có biết không? Nếu mà mình phải lập trình cho nó rất khó kiểm soát, rất khó kiểm soát được thời gian giữa hai lần thực hiện, rất khó, và thời gian đó sẽ không chính xác, chắc chắn sẽ không chính xác. Và mình làm trái tim nhân tạo mà thời gian đập của nó mình không kiểm soát được, thì trái tim nhân tạo đó có dám giao cho bác sĩ để mà sử dụng cho bệnh nhân không? Tất nhiên là không. Dĩ nhiên là không. Mình phải kiểm soát được số lần đập của nó trong thời gian, ví dụ 1 phút đập nhiêu lần mình phải kiểm soát được. Vì thì rõ ràng cách viết này không ổn. Bây giờ giả sử chúng ta muốn kiểm soát thời gian thì chúng ta làm sao? Nó còn khuyết điểm nữa, đó là gì? Mình viết chương trình thế này nè, thì nó quay vòng liên tục, thực hiện xong nó quay lại, thực hiện xong quay lại, tức là nó chạy 100% về công suất đó, nó chạy 100% công suất của CPU, chạy liên tục, nó không nghỉ, không ngừng nghỉ, chạy 100% công suất của CPU thì nó sẽ tốn điện, rất là tốn điện. Thành ra trái tim nhân tạo là rõ ràng là cái nguồn cung cấp điện cho nó phải là pin, mà pin mà mình cho nó chạy 100% công suất thì nó sẽ rất mau hết pin. Mà trái tim nhân tạo mà hết pin thì sao? Không lẽ bây giờ mỗi bệnh nhân ra 2 pin? Thành ra nó có khuyết điểm, nó có khuyết điểm thời gian trong chính xác, nó chạy 100% công suất tốn điện, đó là khuyết điểm của nó. Nhưng bây giờ mình mới bắt đầu, thành ra mình chấp nhận cái khuyết điểm đó để mà mình sử dụng kiến trúc này để mà mình lập trình. Rồi tới lúc mình sẽ chuyển sang cái kiến trúc khác, mình sẽ sử dụng kiến trúc này cho chương số 1, chương số 2, chương số 3, chương số 4. Tới chương số 5 mình sẽ chuyển, chương số 6 mình sẽ chuyển. Rồi bây giờ mình muốn thực hiện chậm lại, tức là cái trái tim nhân tạo thực ra không cần đập nhanh, bây giờ cần chậm lại, thì chúng ta có thể làm chậm lại bằng cách chúng ta thêm delay. Chúng ta thêm delay như thế này đây, tức là làm cho nó trì hoãn lại, thực hiện xong trì hoãn lại một khoảng thời gian mà chúng ta muốn. Bây giờ chúng ta trì hoãn bằng cách nào? Tức là chúng ta viết cái delay này bằng cách nào? Làm sao để delay, tức là để bắt cái CPU nó chậm lại, và cái thời gian chậm lại là do chúng ta muốn điều khiển làm sao cho nó chậm lại được. Thì nó có nhiều cách. Bây giờ đơn giản chúng ta sử dụng cách đó là bắt nó thực hiện những cái lệnh không có làm gì cả. Nó có những lệnh nó gọi là lệnh NOP, tức là no operation NOP, tức là lệnh này không làm gì cả, nhưng nó sẽ tốn thời gian một chu kỳ xung hồ, tốn thời gian một chu kỳ xung hồ để thực hiện cái lệnh NOP, no operation, không làm gì cả nhưng tốn thời gian một chu kỳ xung hồ. Bây giờ giả sử mình muốn delay 1 giây, mình muốn delay 1 giây, sau khi thực hiện cái này xong, thực hiện x xong, mình muốn delay 1 giây thì chúng ta sẽ làm thế nào? Đây nè, chúng ta muốn delay, giả sử muốn delay 1 giây, bây giờ muốn delay 1 giây, giả sử lệnh NOP này nó thực hiện tốn 1 micro giây, 1 micro giây thực hiện, mất 1 micro giây để thực hiện lệnh NOP này, thì nếu chúng ta dùng cái lệnh NOP này thì chúng ta phải viết bao nhiêu lệnh NOP để cho nó delay được 1 giây. Lấy 1 giây chia 1 micro giây nó ra nhiêu? 1 triệu rồi. 1 triệu lệnh NOP. Mà nếu mình viết 1 triệu lệnh NOP vô chương trình của mình thì nó sẽ bị gì? Nó chỉ là nhiều lệnh, nó dịch ra quá nhiều và bộ nhớ sẽ không chứa đủ cái chương trình này. Nếu mình viết đây 1 triệu lệnh NOP, bộ nhớ sẽ không chứa đủ, chắc chắn là vậy. Thành ra mình sẽ không viết cái lệnh NOP như thế, mà mình sẽ sử dụng cái dòng for, dùng dòng lặp for để bắt nó trì hoãn lại. Ví dụ như mình dùng một cái dòng for như thế này, cho x chạy từ 0 tới 10.000, rồi x cộng cộng, tức là mỗi lần nó tăng cái biến x lên, bắt đầu là x bằng 0, sau đó mỗi lần quay vòng cái này nè, nó tăng x lên 1, tăng đến khi x bằng 10.000 thì nó dừng lại, tức là nó quay vòng này 10.000 lần. Và giả sử là mỗi lần nó quay về nó tốn 10 micro giây, mỗi lần quay á, tốn 10 micro giây, thì nó quay 10.000 lần thì nó tốn bao nhiêu thời gian? Mỗi lần quay một vòng là tốn 10 micro giây, và nó quay tất cả là 10.000 lần thì nó tốn thời gian nhiêu? Nhân lên 10 à? Nhân 10 cái ăn nhiêu? 10.000 nhân 10 ra có 100 triệu, 100.000.
100.000 micro giây. 100.000 micro giây ra bao nhiêu giây? Được 1 giây chưa? Có 0,1 giây à? Mà gì? Mình muốn delay 1 giây. Như vậy nếu mình viết như thế này thì mình phải gọi bao nhiêu cái loop delay như thế này. Đây là hàm loop delay, mỗi lần là 0.1, mỗi lần chạy là tốn 0.1 giây. Như vậy thì mình gọi cái hàm này mấy lần thì nó ra được 1 giây? 10 lần. 10 lần. Và cái việc đó nó phức tạp quá, thôi bỏ nó đi. Bây giờ mình cần dài hơn thì mình sẽ dùng 2 cái dòng for, dùng thêm một cái dòng for nữa. Đây, dòng for ở ngoài, 2 dòng for lòng nhau nha, tức là dòng for này chạy 1 dòng thì trong này chạy 10.000 dòng, rồi đây nó tăng lên 1 nữa, ở đây chạy 10.000 dòng nữa. Vì tổng cộng 2 dòng for này nó quay vòng bao nhiêu lần? 10.000 mũ 2. 10.000 nhân cho 10.000 thêm 4 số 0 nữa là ra nhiêu? Đây, 100 triệu micro giây tức là nhiêu giây? 100 triệu 100 giây. 100 giây dài quá, rõ ràng thằng trên cũng không đủ, thằng dưới này dài quá. Vì nếu mình viết gì cũng không ổn, thành ra chúng ta sẽ viết 2 dòng lặp, nhưng chúng ta sẽ dùng một cái thông số, tức là cái hàm delay của mình có cái thông số và chúng ta sẽ thay đổi giá trị thông số này khi mà chúng ta gọi delay. Chúng ta muốn delay như thí dụ mình muốn viết một cái hàm delay với cái tham số tính bằng mili giây. Giả sử mình viết như thế này, với tham số là mili giây. Như vậy thì ở đây mình muốn delay 1 giây thì mình gọi delay với tham số nhiêu? Giả sử hàm này chạy đúng nha, thì mình gọi delay với tham số nhiêu để nó ra là 1 giây? 1.000. Mình sẽ gọi đây là 1.000. Giả sử là cái hàm đó chạy đúng nha, thì mình gọi delay 1.000 thì nó sẽ ra 1 giây. Đấy là cái delay bằng phần mềm. Rồi, đến đây là xong cái phần lý thuyết của chương số 1. Các em có hỏi gì không ạ? Cả lớp cũng không có ý kiến gì ạ. Ok. Rồi nếu các em có cần hỏi gì thì chúng ta nhắn lên trên hệ thống nha. Hoặc là các em nhắn trên group Zalo ha. Ok. Rồi bây giờ mình nghỉ đây ha các em. Chào các em.